Năm Thần Vũ thứ 11. Đại Càn Thái Tổ Lý Càn Trạch quét sạch 6 nước, thống nhất thiên hạ, lên núi Thái Sơn Phong Thiện. Chủ nhân Đại Càn Lý Càn Trạch, trên thuận ý trời, dưới được lòng dân, quét sạch loạn thế 6 nước, mở ra thái bình vạn thế, nắm giữ càn khôn. Nay 4 biển yên bình, dân giàu nước mạnh, thiên hạ chúc mừng. Phong Thiện tại đây. Chúc mừng Thánh Thượng, chúc mừng Đại Càn. Chư vị, cùng mừng thịnh thế Đại Càn, cùng mừng thịnh thế Đại Càn. Hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng. Đây là thanh chọc trì bên ngoài Hoàng Lăng. Ta không phải đã chết vì trúng độc trong lúc Phong Thiện sao? Sao lại đến đây? Hỗn xược! Hoàng Lăng thanh chọc trì là nơi thanh tịnh, sao có thể làm ra hành vi ổng uế như vậy? Vân Phong điện hạ, rõ ràng là ngài nói ngài sẽ được nhận làm hoàng tử của Thánh Thượng và bị đưa đến biên cương phía Bắc để hòa thân, triệu tập chúng ta đến để hầu hạ ngài. Hoàng tử được nhận nuôi. Điện hạ, điện hạ, ta đã băng hà 50 năm, lại được tái sinh trên người hậu bối Lý Vân Phong của nhánh Sa hoàng tộc. Không thể nào. Điện hạ, quý vị đang xem trên kênh YouTube. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ. thế gian này thật là kỳ lạ vô cùng. Không ngờ ta đã chết 50 năm, lại được hồi sinh trên người hậu bối có dung mạo giống ta. Thôi vậy, đã may mắn được sống lại, vậy ta cứ dùng cái tên Lý Vân Phong này. Vừa hay, tránh đánh rắn động cỏ, để những kẻ năm xưa hãm hại ta có điều đề phòng. Cảnh vương đến. Không hay rồi, Lăng miếu tổ tiên không được tự tiện xông vào. Tí ta là hoàng tử được nhận nuôi, vẫn nên tránh đi là hơn. Không ngờ ta qua đời nhiều năm, số vàng cất giấu ở đây vẫn còn ở đây. Phụ hoàng, đứa con bất hiếu Lý Cảnh Bình bái kiến phụ hoàng. Cảnh Bình, cha con ta 50 năm không gặp, đứa trẻ ngày xưa giờ đã già nua rồi. Nghĩa phụ, hãy giữ gìn sức khỏe. Người là trụ cột của Đại Càn, nếu có vấn đề gì, Thánh Thượng đương triều chẳng phải sẽ đơn độc khó xoay sở sao? Trụ cột Đại Càn, ta nhận danh xưng này thật hổ thẹn. Về võ công, ta không học được của phụ hoàng linh tế nhất chỉ và cầm long chảo, không thể như phụ hoàng chinh chiến bốn phương. Về văn trị, ta tài học đông cạn, không thể như phụ hoàng khiến Đại Càn quốc phú dân an, bốn điện thái bình. Thái tổ văn trị võ công thiên hạ đệ nhất, 10 năm trăm trận chưa từng thất bại, đánh cho vạn quốc triều bái. Nghĩa phụ tuy không thể so với Thái tổ, nhưng cũng không cần tự ti đâu. Yên tâm, ta hiểu. Hiện nay, phía Bắc công an di dòm ngó, phía Nam có hạn hán đói kém khắp nơi. Trong triều có gian thần Tiêu Trường Diễn,
che mắt thánh nghe, cấu kết với man di phương Bắc, chỉ sợ có lòng xoán ngôi tự lập. Đứa con bất hiếu Lý Cảnh Bình làm phiền sự thanh tịnh của phụ hoàng, muốn thỉnh cầu số vàng. Thanh Trừng Gian định bảo vệ Giang Sơn của ta. Thanh Trừng Gian định bảo vệ Giang Sơn của ta, thấu hiểu. Người ta nói Giang Sơn trăm năm gió táp mưa xa, không ngờ đại càn thịnh vượng chỉ vỏn vẹn 50 năm đã suy vi đến mức này. Ai? Phụ hoàng. Ta nói ta chỉ là đi ngang qua. Ngươi có tin không? Lý Vân Phong, ngươi dám tự tiện xông vào Hoàng Lăng Từ Đường. Ngọc Nhi, còn quên hắn sao? Nghĩa phụ mới về Hoàng Thành nên không rõ. Tên này ăn chơi cờ bạc, thứ gì cũng tinh thông, là vị hoàng tử được Thái hậu chọn từ nhánh phụ của hoàng tộc để làm người kế vị, nhằm đối phó với việc Bắc Man cầu thân. Thì ra là hắn ta. Trong tay ôm cái gì vậy? Giao ra. Dám vào Hoàng thất Từ Đường trộm đồ. Ngươi có quyền chỉ điểm ta, nhưng không có quyền nói lung tung. Ta không phải kẻ trộm, món đồ này đừng nói nhiều lời, đưa đồ đây. Hoàng Kim Đồng. Lý Vân Phong, ngươi dám cả hoàng đế tiền nhiệm để lại bảo vật hoàng kim cũng dám trộm. Dù ngươi là hoàng tử, ta cũng phải dạy dỗ ngươi một bài. Nếu ngươi còn tiếp tục hồ nháo, đừng trách ta không khách khí. Chỉ bằng ngươi thôi sao? Linh tê nhất chỉ. Buông ra. Buông thì buông. Không sao chứ? Không sao. Cho ngươi một tay. Ngươi cũng không phải đối thủ của ta. Chỉ bằng ngươi thôi sao? Cầm long chảo. Buông ta ra. Sao thế? Ta vẫn chưa dùng sức. Mà ngươi đã không chịu nổi rồi. Dừng tay, mau buông Dụ Nhi ra. Ta chỉ dạy dỗ nó một chút thôi. Ngươi, linh tế nhất chỉ và cầm long chảo, ngươi học từ đâu vậy? Nghĩa phụ, người. Công phu mà Lý Vân Phong vừa thi triển là tuyệt học Thái Tổ đã thất truyền 50 năm. Sao có thể chứ? Tĩnh Bình, võ công này thất truyền từ khi nào? Ta nhớ, khi ngươi 5 tuổi ta đã dạy ngươi rồi. Sao, bây giờ vẫn chưa học được? Người thật sự là phụ hoàng sao? Phụ hoàng. Lâu rồi không nghe con gọi ta là phụ hoàng. Nghĩa phụ, Thái Tổ Đại Càn băng hà trên núi Thái Sơn, hắn rõ ràng là Lý Vân Phong, sao có thể là Thái Tổ Đại Càn được? Yên tâm, ta có tính toán của mình. Phụ hoàng, sao bây giờ người lại thành ra thế này? Ta cũng không rõ lắm. Đối với ta, chỉ là chớp mắt một cái thì đã đến 50 năm sau và còn sống lại trong thân xác của người tên là Lý Vân Phong. Chuyện khó tin như vậy. Nếu con không tin, ta cũng không trách con. Nhưng có một chuyện chỉ có con và ta biết. Đó là ngay trước lễ phong thiện trên núi Thái Sơn, còn muốn dẫn nhũ mẫu đi cùng, khiến ta phải phạt con cấm túc. Phụ hoàng, chuyện này xin người đừng nhắc đến nữa. Con tin, con tin. Phụ hoàng, vừa rồi người cũng nghe thấy rồi. Chuyện triều đình, xin người hãy ra mặt giúp con, cứu ta Đại Càn đi. Đó là đương nhiên. Vừa hay cũng nhân cơ hội này dạy dỗ đám hậu duệ không ra gì của ta. Nhưng mà chuyện sống lại quá mức kinh thiên động địa. Sau này các người cứ gọi ta là Lý Vân Phong là được. Vâng, còn nữa, trong thanh trọc trì còn 3 người. Để tránh bại lộ thân phận của ta, cần phải tìm người trông coi cẩn thận. Vâng. Ngọc Nhi à, con đưa phụ hoàng. Con đưa Vân Phong về phủ trước đi. Ta đi sắp xếp một chút. Vâng, nghĩa phụ. Nghĩa phụ bị ngươi lừa gạt. Ta thì không đâu. Đợi đến khi ngươi lộ ra sơ hở, ta nhất định sẽ nói với nghĩa phụ vạch trần bộ mặt thật của ngươi, rồi đòi lại món nợ sỉ nhục hôm nay ngươi đã gây ra cho ta. Tất cả
Vậy thì đợi đến khi người đánh thắng được ta rồi hẵng nói. Thơm quá. Vô sỉ. Dân chúng khốn cùng, dân chúng ly tán. Những đứa cháu của ta thật sự là trị quốc bất tài mà. Bắc Man xâm lược, lũ lụt liên miên. Đây là thiên tai nhân họa, khiến dân chúng vùng thiên tai đổ về kinh thành, thì có liên quan gì đến đương kim thánh thượng? Nếu như hắn thật sự anh minh thần võ, đại càn, quốc phú dân cường, dù lũ lụt liên miên, Bắc Man xâm lược, hắn cũng có thể trị được lũ lụt, bình định Bắc Man, hoặc ít nhất cũng sẽ nhanh chóng phái người an trí dân chúng, chứ không phải tình trạng như bây giờ. Giết người rồi. Người hại chết cha ta, ta muốn người đền mạng. Cay như vậy, ta thích. Ai? Người Bắc Man của thật ngông cuồng. Là người đánh lén ta. Nếu không phải sợ làm bị thương cô nương trong lòng ngươi, ngươi bây giờ đã là người chết rồi. Ngươi dám giết người ở Hoàng thành Đại Càn. Lũ Bắc Man các ngươi thật sự không coi luật pháp Đại Càn ra gì. Luật pháp và quy củ của Đại Càn các ngươi không quản được người Bắc Man chúng ta. Ngược lại sắc đẹp của ngươi không tệ, cũng có tư cách làm nữ nô của ta. Hỗn xược. Dừng tay. Ai dám đụng đến sứ giả Bắc Man của ta? Ninh An quận chúa Ninh Ngọc, con gái nuôi của Tĩnh Vương. Trương Thị Lang, là ta làm thì sao? Hiện nay Đại Càn ta và Bắc Man đang nghị hòa. Quận chúa, hành động lỗ mãng như vậy sẽ làm hỏng đại sự của hai nước. Ngươi chính là tội nhân ngàn đời của Đại Càn ta. Cho dù là Tĩnh Vương cũng không giữ được ngươi. Nực cười. Thái tổ Đại Càn ta từng lập ra quy tắc: không hòa thân, không đạp cống, không cắt đất, không bồi thường. Huống chi đối mặt với kẻ thù Bắc Man này, nói gì đến nghị hòa. Huống chi kẻ này giết người vô cớ, cướp đoạt dân nữ, chẳng lẽ không đáng phải đền mạng sao? Ngươi là cái thá gì? Bổn quan và quận chúa ở đây. Đâu đến lượt ngươi lên tiếng. Xin ngài hãy làm chủ cho cha ta. Đúng thế, giết người đền mạng. Trật tự. Sứ giả, xem chuyện này. Chẳng qua là nhận một nữ nô về chơi thôi. Lão già này không biết sống chết, dám chọc giận ta, tiện tay giết luôn cho xong. Chuyện đã rõ ràng rồi. Ngươi còn muốn bao che cho hắn sao? Chắc hẳn là sứ giả đại nhân lòng nhân tử, thấy dân chúng lầm than, muốn ban ơn cứu giúp, nhận làm đô bộc. Không ngờ lại bị lừa gạt, lỡ tay giết chết. Đã như vậy, vậy thì bồi thường bạc trắng 1 lượng là đủ. Các ngươi đều nghe thấy rồi chứ? Đại nhân các ngươi đã nói, giết một nô lệ bồi thường 1 lượng bạc. Bổn đại gia lòng nhân từ, bồi thường cho nàng 10 lượng. Thật là hoang đường. Rõ ràng là đang bao che cho hắn, đưa nữ nô này đến phủ sứ giả đại nhân. Những người khác đều bắt lại giao quan, trắng đen lẫn lộn. Ngươi làm quan không xứng đáng, bao che cho người Bắc Man, hại dân lành của Đại Càn ta. Ngươi căn bản không xứng làm người Đại Càn, dám sỉ nhục quan lại triều đình. Bắt lấy cho ta. Vâng vâng. Ngươi muốn tạo phản sao? Cho ta mượn 10 lượng bạc. Ngươi muốn làm gì? 10 lượng bạc đổi lấy mạng chó của hắn. Muốn giết ta? Xem ta lấy mạng chó của ngươi. Lý Vân Phong thay đổi lớn như vậy, chẳng lẽ hắn thật sự là thái tổ phục sinh? Ngươi, các ngươi dám giết sứ giả Bắc Man, bắt hết tất cả cho ta. Khi dễ người Man Di, làm hại dân lành Đại Càn ta. Giết thì đã giết rồi. Tĩnh Vương hiện đang nghị hòa, giết người Bắc Man. Nếu nghị hòa thất bại, người cũng không gánh nổi tội danh này đâu. Dám lớn tiếng trước mặt bản vương,
Ngươi và Tiêu Trường Diễn muốn lấy lòng Bắc Man. Đừng tưởng bản vương cũng như vậy. Dám ức hiếp nghĩa nữ của bản vương, ta xem ngươi là sống không muốn nữa rồi. Mọi chuyện hôm nay ta sẽ tâu lại y như đúc cho Tiêu thừa tướng. Chỉ sợ ngày mai cái chức thân vương của ngươi sợ là không ngồi vững được nữa đâu. Ngươi dám đánh quan lại triều đình. Ngươi đánh thì sao chứ? Là triều thần lại kết bè kết phái, uy hiếp hoàng tộc, ăn nói ngông cuồng. Dù có giết đi cũng không quá đáng. Đánh hay lắm. Đừng tưởng các ngươi ở triều đình là có thể che trời lấp đất. Chỉ cần có lão phu ở đây, các ngươi đừng có hung hăng cản quấy. Còn không mau cút đi. Hôm đó ở tự đường, ta đã nghe ngươi nhắc đến Tiêu Trường Diễn. Hắn chính là Trạng Nguyên mà năm đó ngài đã đích thân chọn trước khi tế lễ trên núi Thái Sơn. Trải qua 3 triều đã là thừa tướng, lại là đại thần cố mệnh do tiền đế bổ nhiệm. Người này có rất nhiều bè phái trong triều đình, ngay cả ta và thánh thượng cũng không dám dễ dàng động đến hắn. Hiện nay đại càn suy yếu, ta đã sớm nghi ngờ hắn có dã tâm, nghi ngờ hắn cấu kết với Bắc Man, có ý đồ xoán ngôi đó. Nay triều đình đã mục dưỡng đến mức này, ta là hoàng tôn Lý Toại Ninh này thật sự trị quốc không ra gì, làm ta mất hết thể diện. Hiện nay đại càn suy yếu, các thế lực bên ngoài tranh giành. Thánh thượng đương kim cũng là thần bất do kỳ thôi, không cần nói tốt cho hắn. Đúng rồi, khi nào thì bàn bạc hiệp ước với Bắc Man? Ngày mai thượng triều sẽ triệu kiến sứ giả Bắc Man. Ngày mai thượng triều ta sẽ cùng ngươi đi. Ta cũng muốn xem tình hình triều đình bây giờ ra sao. Nếu như ta, hoàng tôn này, thật sự tệ đến vậy, thì phế đế lập mới. 50 năm trôi qua, Điện Kim Loan của nhiên càng thêm xa hoa. Đáng tiếc là vẻ ngoài vàng ngọc nhưng bên trong đã mục ruống, đã sớm không còn cảnh phồn thịnh như xưa. Tiền sứ đoàn Bắc Man vào diện kiến. Cái tên sứ giả kia còn không mau quỳ xuống bái kiến thánh thượng của ta. Chủ nhân của ta nhân từ, để tránh hai nước giao chiến, dân chúng lầm than, đặc phái ta đến thương thảo minh ước. Ta đại diện cho thể diện của chủ nhân, sao có thể quỳ trước hoàng đế Đại Càn? Muốn quỳ thì hoàng đế Đại Càn phải quỳ trước ta. Hỗn xược, người dám xỉ nhục trẫm, tin hay không trẫm hạ chỉ giết người. Hai quân giao chiến không giết sứ giả, huống chi 30 vạn thiết kỵ Bắc Man của ta đang đóng ở biên quan. Nếu người giết ta, đại quân Bắc Man sẽ tiến về phía nam, thẳng tiến Hoàng Long. Vậy thì cứ để bọn họ đến. Bổn vương tuy đã già, nhưng vẫn có thể cưỡi ngựa nghênh địch. Ta Ninh Dụ tuy là nữ nhi, cũng nguyện vì Đại Càn mà xông pha khói lửa. Thánh thượng, Tĩnh vương, không được đâu ạ. Hai nước giao chiến không phải chuyện đùa. Biên quan vừa mới đại bại, quân ta đã bị tổn thất nặng nề, cộng thêm thiên tai lũ lụt ở phương Nam, tình hình vô cùng bất ổn, chỉ sợ không thích hợp để gây chiến thêm nữa. Thánh thượng, thần xin phụ họa. Thánh thượng, nếu đình chiến, có điều kiện gì? Đây là nội dung liên minh. Thứ nhất, Đại Càn xưng thần, cống vật không được ít hơn 10 triệu lạng. Thứ hai, trả lại cho Đại Càn Thái Tổ vùng đất Cảnh Châu mà ta bị thôn tính. Thứ ba, chủ nhân ta nguyện ý với hoàng đế Đại Càn kết thông ra. Nếu có một điều không đồng ý, kỵ binh Bắc Man ta sẽ giày xéo biên quan của các ngươi. Thánh thượng, chiến sự xảy ra, dân chúng lầm than, Đại Càn sẽ sụp đổ. Thánh thượng không thể đồng ý. Nếu đã như vậy, liên minh này Đại Càn ta không đồng ý. Đại Càn dựng nước bằng võ, tổ tiên đều là bậc anh hùng, sao lại sinh ra một hôn quân như ngươi? Nếu ngươi ký vào liên minh này, chính là nỗi nhục của Đại Càn. Sau này làm sao đối diện với tổ tiên? Thái Tổ, ngươi là ai? Lý Vân Phong, ngươi thật ngươi chẳng qua chỉ là hoàng tử được nhận nuôi trên Điện Kim Loan, sao dung cho ngươi lớn tiếng gào thét? Thì ra là vị hoàng tử được nhận nuôi kia, chứ không phải Thái Tổ. Thánh thượng bớt giận, Lý Vân Phong cũng là vì Đại Càn mới nói ra những lời này. Không sao, người này chẳng qua chỉ là hoàng tử được nhận nuôi. Tại sao ta vừa thấy hắn, trong lòng lại bất an?
Tuy nhiên lời người này nói cũng có lý. Nếu Đại Càn không muốn ký liên minh, chính là làm kẻ thù với Bắc Man ta. Các vị sau này nếu trở thành tù binh của Bắc Man thì đừng hối hận. Thánh thượng hãy suy nghĩ kỹ. Tiêu thừa tướng nói rất có lý. Các ngươi từng người một đều là kẻ ăn bám, tham sống sợ chết. Bệ hạ sẽ đồng ý điều kiện hoang đường như vậy sao? Ta cũng là vì bách tính Đại Càn và vì thánh thượng mà suy tính. Không cần nói nữa. Chấm tuy tuổi còn trẻ mới lên ngôi, nhưng cũng luôn ghi nhớ lời Thái Tổ: không cắt đất, không bồi thường, không nạp cống, không hòa thân. Muốn chấm đồng ý với minh ước làm mất thể diện này sao? Tuyệt đối không thể. Cùng lắm là cá chết lưới rách. Cũng có chút khí phách, không làm mất mặt ta. Ngươi thật sự tưởng mình là Thái Tổ Đại Càn, chưa từng thất bại, uy chấn thiên hạ sao? Tốt, nếu ngươi cố chấp không chịu tỉnh ngộ, vậy thì chiến trường gặp nhau. Sứ giả đừng vội. Sứ giả, thánh thượng bị Tĩnh Vương mê hoặc, nhưng chúng ta nguyện thay sứ giả khuyên can để định ra minh ước. Người có thể khuyên được Hoàng đế Đại Càn sao? Các vị, Tĩnh Vương và Lý Vân Phong làm hại nước hại dân, Đại Càn sắp sụp đổ. Thánh thượng có chỉ giết Tĩnh Vương, ký minh ước, củng cố Giang Sơn Đại Càn. Bọn thần xin tuân chỉ. Ngươi, các ngươi dám ngay trước mặt trẫm mà ra chiếu chỉ giả. Thánh thượng không chịu. Lão thần là nguyên lão ba triều, Cố Mệnh đại thần, vì Giang Sơn xã tắc của Đại Càn, chỉ đành thay thánh thượng quyết đoán. Thần được thánh thượng coi trọng, nguyện lấy sông Lạc làm lời thề, cống hiến hết mình vì Đại Càn, chết mới thôi. Nếu trái lời thề, nguyện tự vẫn. Thật sự nhìn lầm rồi. Triều đình bục ruống, làm quan lại kết bè kết phái, ép buộc Hoàng đế Đại Càn. Toàn thể văn võ triều đình, ngay cả một bề tôi trung thành cũng không có. Thật là không ra thể thống bịch gì. Mau đưa Hoàng thượng về cung, đưa Tĩnh Vương và Lý Vân Phong vào ngục. Tiêu Trường Giật, ngươi thật to gan. Người đâu, hộ giá? Mau bắt hắn lại. Mau tóm lấy hắn. Vâng vâng. Tiêu Trường Giật, ngươi muốn tạo phản sao? Thánh thượng, sau khi chuyện này qua đi, ngài sẽ hiểu tấm lòng khổ tâm của thần. Tiêu Trường Hành, ngươi bày mưu tính kế, dùng mọi thủ đoạn, chẳng phải chỉ vì muốn xoán ngôi sao? Giờ đây, ngươi còn nhớ lời thề đã lập trước mặt Thái Tổ không? Lý Vân Phong, ta tuy không hiểu ngươi đang nói gì, nhưng ngươi dám sỉ nhục trọng thần của triều đình, tội chết có thể miễn, tội đồ thì khó thoát. Người đâu, bắt lấy hắn cho ta. Ngươi dám? Đinh Dụ dưới phạm thượng. Tĩnh Vương gào thét trong triều. Hai người ý đồ phá hoại tình hữu nghị giữa hai nước, ký kết minh ước để tránh cho Đại Càn và Bắc Man bị tổn thương tình cảm. Mau bắt chúng lại cho ta. Thật là không chịu nổi một đòn. Người này hành sự của khuyết, giống hệt Thái Tổ. Tiêu Trường Giật, lũ bán chủ cầu vinh các ngươi, hôm nay ta sẽ dọn dẹp từng người một. Xem ra Đại Càn thực sự đã hết thời rồi. Nhiều người như vậy lại sợ một mình hắn. Đúng là một lũ phế vật. Xin sứ giả ra tay. Sau khi xong việc, các điều kiện mà minh ước yêu cầu, ta sẽ quyết định tăng gấp đôi cho Bắc Man. Tốt. Người võ công không tệ, nhưng trong mắt ta thì cũng chỉ có vậy thôi. Mau sớm quy thuận ta Bắc Man, ta có thể tha cho người không chết. Đất đai tổ tông dâng nộp dễ dàng, ta còn mặt mũi nào mà đi gặp liệt tổ liệt tông của Đại Càn ta nữa. Dù có chết cũng tuyệt đối không thể. Ngươi thấy chưa? Đây chính là câu trả lời của ta. Nếu ngươi bây giờ chịu trói, ta còn có thể giữ lại cho ngươi một mạng. Chỉ là một hoàng tử, ngươi tưởng ngươi là Thái Tổ của Đại Càn à? Tốt, vậy ta sẽ ngay trước mặt ngươi đưa Hoàng đế Đại Càn của ngươi về gặp liệt tổ liệt tông của hắn. Bệ hạ. Ngươi cũng có chút cốt khí. Ngươi đáng chết. Cái này sao có thể?
Cái này, người dám giết quan lại triều đình và sứ giả Bắc Man, một kẻ kết bè kết phái, bán chủ cầu vinh, một kẻ ngang ngược vô lễ, ý đồ mưu phản. Chẳng lẽ không đáng giết sao? Ngươi và bọn họ đều giống nhau, còn không mau tự dâng cổ chịu chết. Giết ta. Ngươi không có tư cách đó. Ta là đại thần phò mệnh do tiên đế phong cho, là lão thần ba triều của Đại Càn, quyền khuynh triều dã. Khi Thái Tổ băng hà đã từng nói không giết đại thần, trừ khi Thái Tổ sống lại, nếu không thì ngay cả thánh thượng cũng không thể giết ta. Thật sao? Vậy hôm nay quy tắc này ta sửa đổi. Ngươi là cái thá gì mà dám sửa đổi quy tắc do tổ tông để lại? Hỗn xược, Tiêu Trường Diễn, ngài chính là Thái Tổ của Đại Càn. Thái Tổ Đại Càn, ngài là Thái Tổ, sao có thể thế được? Không thể nào, tuyệt đối không thể. Chỉ là dung mạo có vài phần giống, nên muốn mạo nhận làm Thái Tổ. Thái Tổ đã băng hà 50 năm rồi. Hắn căn bản không phải Thái Tổ. Sao lại không thể? Tiêu Trường Giật, ngươi có còn nhớ không? Năm đó ta bí mật triệu kiến ngươi, ngươi đã quỳ trước mặt ta dập đầu ba lạy, thề lấy sông Lạc làm chứng, cống hiến hết mình cho Đại Càn, chết mới thôi. Ngươi có từng nghĩ đến hôm nay phản bội chủ, quyền quốc gia để mưu lợi riêng? Ngươi thật sự là... Còn không mau nhận lời thề, đừng tự lừa dối. Thái Tổ, Thái Tổ, thật sự là Thái Tổ á? Người này quả nhiên là Thái Tổ. Chúng ta giới phạm thượng sợ rằng khó thoát khỏi cái chết. Xin Thái Tổ tha tội. Xin Thái Tổ tha tội. Tất cả im miệng. Lý Vân Phong hắn lại thật sự là Thái Tổ. Tiêu Trường Giật, ngươi còn không nhận tội. Thần biết tội. Thái Tổ xin tha cho thần một mạng. Ta năm đó đã nói không giết triều thần, ta sẽ không bội bạc lời hứa. Nhưng tội chết có thể miễn, tội sống khó thoát. Hôm nay các đại thần trong triều tất cả bị miễn quan chức, đánh vào thân phận nô tỳ. Tất cả nam đinh trong tam tộc đều bị xung quân, nữ quyến đưa vào giáo phường tư. Tất cả người trong cửu tộc giáng làm quân đô, lưu đày ngàn dặm, tu sửa phòng tuyến phía Bắc. Đa tạ thánh ân của Thái Tổ. Người đâu? Mau không mau bắt hết bọn chúng lại. Hoàng tôn Lý Toại Ninh bái kiến Thái Tổ. Nếu Thái Tổ còn tại thế, ngai vàng này đương nhiên phải trả lại cho Thái Tổ. Ta đã ngồi đủ lâu trên ngai vàng này rồi, tuyệt đối đừng đưa cho ta. Chi bằng hãy để ta làm một vị hoàng tử nhàn rỗi, tự tại một đời. Chuyện này, nếu Thái Tổ đã không còn ý muốn với ngai vàng, chuyện này cứ thế bỏ qua đi. Việc cấp bách trước mắt là Bắc Man. Sứ giả chết ở đây, tin tức truyền về Bắc Man lại sẽ gây ra một cuộc chiến tranh lớn. Đến lúc đó Đại Càn ta sẽ không đủ sức chống lại kỵ binh sắt của Bắc Man. Đánh bại man tộc không cần phải chủ động tấn công. Kỵ binh Bắc Man tuy dũng mãnh nhưng lại không giỏi công thành. Chúng ta chỉ cần cứ 5 dặm dựng một trại, 10 dặm xây một đồn, dựng đến phòng tuyến ngàn dặm, đã đủ để ngăn địch. Quả là một kế hay. Tuy nhiên Thái Tổ, việc này có quá tốn kém không ạ? Các ngươi chỉ cần đảm bảo không để lộ tin tức, cứ làm theo kế hoạch. Tiền lương cần dùng, ta tự có cách giải quyết. Vâng. Hãy để Á Dụ đi cùng Thái Tổ xử lý việc này. Vâng. Đi thôi. Thái Tổ, phương pháp ngài nói là tịch thu gia sản sao? Chứ sao nữa? Nhớ kỹ khi ra ngoài, ngươi phải gọi tên ta. Ta không muốn thân phận của ta bị người khác biết được. Những người này là sao vậy? Đại nhân, đây đều là gia quyến của Tiêu Trường Diễn. Trẻ như vậy
Nhất định là bị Tiêu Trường Diễn bức hại. Người xem, nàng ta bị bức hại thành ra nông nỗi nào rồi. Đưa nàng về phủ ta sẽ khuyên giải nàng. Tiêu Trường Diễn không chỉ âm hiểm mà còn độc ác. Người xem, đánh người ta thành ra thế này. Đưa về phủ ta, ta đích thân chữa thương cho nàng. Lại có cả người Bắc Man. Tiêu Trường Diễn thông đồng với giặc. Đây chắc chắn là gián điệp Bắc Man. Đưa về phủ ta, ta đích thân thẩm vấn. Lý Vân Phong, vừa nãy ta chỉ đùa thôi. Những thứ này sẽ xử lý thế nào đây? Vâng. Đại nhân, tài sản tịch thu đã được ghi chép thành sổ sách. Và còn có một phong mật thư gửi từ Giang Nam. Xin đại nhân xem qua. Sao vậy? Ngươi tự xem đi. Miền Nam Giang Châu bị thiên tai, dân chúng đói khổ khắp nơi. Hắn Tiêu Trường Diễn dám tham nhũng tiền lương cứu trợ. Về rồi nói sau. Được. Quân biên giới theo kế hoạch của Thái Tổ vững chắc từng bước xây dựng doanh trại. Bắc Man nửa tháng không thể tiến lên được một tấc, ngược lại tổn thất vô số. Bị quân biên giới thu giữ vô số lương thảo quân nhu. Cách làm này của thực hiệu quả, chỉ là tiêu tốn tiền lương quá lớn. Hiện nay quốc khố trống rỗng. Sợ rằng quốc khố trống rỗng, nhưng những sâu mọt của Đại Càn lại giàu nứt đố đổ vách. Thái Tổ, không cần phải như vậy. Ninh Ngọc, sổ sách. Đây là tài sản của phủ đệ Tiêu Trường Diễn và những tiền khác thu được lên đến 20 triệu lượng. Còn những bảo vật, bất động sản khác, ruộng tốt, kho lương vô số, tổng giá trị không dưới 100 triệu lượng bạc. Nhiều như vậy. Ngay cả thời kỳ thịnh vượng nhất của Đại Càn, thuế một năm cũng chỉ khoảng 30 triệu lượng. Tiêu Trường Diễn thật sự là sâu bọ của quốc gia. Số này sung công đủ để chúng ta chống lại quân Bắc Man. Tuy nhiên, ta còn phát hiện ở phủ Tiêu Trường Diễn, việc Tiêu Trường Diễn tham nhũng lương thực cứu trợ. Ta nhớ người phụ trách cứu trợ ở Cảnh Châu là Thượng thư Bộ Hộ Điền Đông và giám sát ngự sử Giả Khiêm. Hai người này ngay cả kho lương cũng dám tham nhũng, thật là to gan lớn mật. Chẳng trách tình hình thiên tai ở Giang Nam cứ lặp đi lặp lại không được cải thiện. Chấm lập tức hạ chỉ bắt hết bọn quan lại tham nhũng này. Bức thư này cũng không phải là bằng chứng trực tiếp, mạo muội trừng phạt quan lại, sợ sẽ mang tiếng là bạo chúa. Như vậy ngược lại không tốt. Hay là ta lập tức lên đường đến Giang Nam một chuyến. Nghĩa phụ, đi đường xa vất vả, sức khỏe của người không chịu nổi đâu. Đừng tranh nữa, ta đi. Bọn họ không biết thân phận của ta, ngược lại càng dễ lộ sơ hở. Đấu với người khác vui vô cùng. Năm xưa ta rất thích vi hành. Đấu với quan tham, hay là cho Á Dụ đi cùng người, trên đường cũng có người giúp đỡ. Được, chấm lập tức hạ chỉ phong Thái Tổ làm thị lang bộ hộ, chịu trách nhiệm cứu trợ Giang Nam. Ninh Dụ, bảo người sắp xếp Thần Vũ Doanh đóng trại bí mật ngoài thành Cảnh Châu. Sắp xếp xong chưa? Đã sắp xếp xong rồi. Nhưng người giấu giếm điều gì mà lại sắp xếp như vậy? Ta làm vậy là để tránh kinh động rắn. Đến lúc đó người sẽ biết. Đại nhân, Cảnh Châu đến rồi. Thái thú Cảnh Châu đang đón ngài ở cổng thành. Vậy sao? Đi thôi, xuống xem thử. Thái thú Cảnh Châu này là hạng người gì? Thái thú Cảnh Châu Mạc Vũ cùng nghênh Lý thị lang. Mạc Thái thú, ta là hộ bộ thị lang được triều đình sắc phong, là khâm sai đại thần được phái đến. Theo lễ nghi, gặp cấp trên phải hành lễ. Thằng nhóc còn chưa mọc đủ lông đủ cánh mà lại trúng số lớn làm thị lang, thế mà lại không biết điều như vậy, dùng lông gà làm gậy chỉ huy. Muốn ra oai với ta sao? Bản quan cũng là quan nhị phẩm. Về lễ nghi, thật sự không cần phải hành lễ với Lý thị lang. Thì ra là vậy. Vậy mà đại nhân có biết cái hộp gỗ trong tay ta chứa đựng thứ gì không? Dù là thứ gì, sợ rằng cũng không đủ để khiến bản quan phải cúi mình. Mạc đại nhân khí phách thật. Đợi ta trở về kinh,
nhất định sẽ trước mặt bệ hạ khen ngợi thật nhiều. Khí Tiết không quỳ lạy khi thấy thánh chỉ của Mạc Thái Thú. Mạc Thái Thú, sao ngươi lại quỳ xuống rồi? Khí tiết của ngươi đâu? Có thánh chỉ sao không nói sớm? Hiểu lầm Lý đại nhân rồi. Hạ quan chỉ đùa một chút thôi. Hạ quan hành lễ với Lý đại nhân cũng là điều đương nhiên. Ta cũng chỉ là nói với Mạc đại nhân, chỉ đùa chút thôi. Đại nhân đi đường vất vả, hạ quan đã chuẩn bị chút rượu đạm bạc tại phủ Thái Thú để đón tiếp đại nhân. Nhất định phải tiếp đãi đại nhân thật chu đáo. Không biết đại nhân có nể mặt không ạ? Rượu đạm bạc. Ta nhớ Cảnh Châu này có tam bảo: mỹ tử, mỹ thực, còn có mỹ nhân. Thì ra Lý Thị Lang cũng thích thú này sao? Hạ quan đi mời Điền đại nhân, Giả đại nhân và các đồng liêu ở Cảnh Châu cùng dùng bữa cho vui. Tốt quá rồi. Đi, mau đi mời Điền đại nhân, nói là để đón gió tẩy trần cho Lý Thị Lang. Vâng. Ta dẫn đường cho đại nhân. Ta à, chưa từng đến Cảnh Châu thành này, tiện thể đi xem xung quanh một chút. Ta sẽ đến ngay. Vậy hạ quan xin cáo lui, đợi đại nhân tại phủ Thái Thú. Ngươi đi đi. Vâng. Ngươi lại muốn làm gì nữa? Cứ đi theo ta là được rồi. Đến thử đi. Hai vị đại nhân, Mạc Thái Thú nói Lý Thị Lang đã đến, bảo ta mời hai vị đại nhân cùng đi dự tiệc, tiết gió tẩy trần cho ngài ấy. Biết rồi. Vâng. Đại nhân, chưa từng nghe nói về người này. Đột nhiên được bổ nhiệm làm Thị Lang bộ hộ, đến Cảnh Châu cứu trợ thiên tai. Liệu có phải? Bất kể là thật hay giả, việc cứu trợ thiên tai đều không cho phép hắn nhúng tay vào. Đi, gặp mặt Lý Thị Lang kia xem sao. Đã nửa canh giờ rồi. Cái giá của Lý Thị Lang này thật lớn nhỉ. Đại nhân là thượng thư, hắn dám bắt ngài đợi hắn sao? Tên này thật ngông cuồng, lại cố tình dùng thánh chỉ để áp chế ta, ép ta quỳ xuống hành lễ. Chúng ta hãy dập tắt khí thế của hắn đi. Hãy mang con chó sói của ta ra cửa trước. Vâng, hắn đã đến muộn như vậy thì thôi đừng vào nữa. Lý Thị Lang đến. Đây là con sói ta mua với giá cao, bình thường rất thích sổ bậy, nhưng sợ làm người khác bị thương nên chỉ có thể xích ở cửa trong nhà. Làm phiền Lý Thị Lang rồi, mong ngài thông cảm. Vị này là thượng thư bộ hộ Điền Nông, Điền đại nhân. Muốn cho ta một đòn phủ đầu sao? Đâu phải sói gì, chỉ là con chó mắt chó coi thường người khác. Rõ ràng là một con chó nhà bị bỏ rơi. Con sói này là do ta bỏ tiền lớn mua được. Là sói hay chó ta tự biết rõ. Đúng vậy, Thị Lang là chó, ai mà không biết. Mỉa mai ta là chó. Điền đại nhân, ngài là đại thần nhất phẩm, mà ngay cả sói và chó cũng không phân biệt được. Vậy thì thuộc hạ sẽ dạy ngài. Phải xem cái đuôi, cái cụp xuống là sói, cái dựng lên là chó. Nhớ kỹ, thượng thư là chó. Sói ăn thịt, chó ăn phân. Thị Lang là chó không nghi ngờ gì nữa. Đúng vậy, Thị Lang là chó không nghi ngờ gì nữa. Vị này là giám sát ngự sử Giả Khiêm, ngự sử đại nhân. Sói thì ăn thịt, còn con chó này, nó cũng không phải là không ăn. Chó gặp thịt thì ăn thịt, gặp phân thì ăn phân. Nhớ kỹ, ngự sử ăn phân. Hôm nay tiếp đón Lý đại nhân, chuyện ngoài lề không cần nói thêm. Lý đại nhân mời uống rượu. Đại nhân uống rượu. Các vị, cơn đại nạn ở Cảnh Châu này, các vị một người đều kiếm được đầy túi đầy tiền, lại bắt ta ăn những thứ thừa mứa này và cả những đóa hoa tàn úa này, là coi thường Lý mỗ này sao? Lý Thị Lang đây là có ý gì? Bản quan thật sự chưa hiểu. Nếu không hài lòng với cô cá kỹ này
thì đổi một người khác thật sự không hài lòng. Ta thấy người bên cạnh Điền đại nhân kia không tệ. Hay là nhường cho ta đi. Lý Vân Phong, người to gan. Vị này là thiếp thất của Điền đại nhân. Lý Thị Lang, chưa uống rượu mà đã say rồi. Ta không say, là giận. Ta giận các người vô năng. Cảnh Châu đại tai là cơ hội phát tài tốt biết bao, các người lại thờ ơ. Nếu là ta đã kiếm được đầy túi rồi. Lý đại nhân, chúng ta không hiểu ý ngài. Người sáng suốt không nói lời mờ ám. Ta đến Cảnh Châu chỉ vì 3 chuyện: kiếm tiền, kiếm tiền, vẫn là kiếm tiền. Thằng nhóc danh còn muốn lừa ta. Tham nhũng lương thực cứu trợ, đây là tội chết. Hơn nữa, lỡ như gây ra bạo loạn vì dân đói, tội danh này chúng ta không ai gánh nổi. Lý Thị Lang, đừng tự làm sai đó. Bệ hạ phái ta đến cứu trợ. Ta có chiếu chỉ của nhà vua. Lời ta nói chính là ý của triều đình. Chỉ cần các vị hợp tác, Cảnh Châu này sẽ là nơi giàu sang của chúng ta. Chẳng lẽ hắn thực sự muốn trục lợi từ đó? Đã là thánh thượng cho phép Lý Thị Lang phụ trách cứu trợ, chúng ta tự nhiên sẽ dốc sức tương trợ. Không biết Lý Thị Lang dự định làm thế nào? Chúng ta trước hết nhân danh triều đình, triệu tập các hào phú địa chủ xung quanh Cảnh Châu, mua lương thực với giá cao, khiến cho trên thị trường Cảnh Châu không còn một hạt lương thực nào. Sau đó chúng ta liên thủ lại, bán cám ngựa ăn cho gia súc, và giá tăng gấp 10 lần. Giới hạn mỗi người một ngày, tối đa nửa lạng. Sau khi bán hết, dùng thủ pháp tương tự, bán lương thực với giá cao hơn nữa. Sau khi sự việc thành công, số tiền của các hào phú địa chủ này sẽ được hoàn trả đầy đủ. Còn lại, chúng ta chia 37. Làm như vậy, của thực có thể vắt kiệt. Từng đồng tiền cuối cùng trong tay dân chúng. Dân chúng không có tiền mua lương thực, sẽ chết đói một mớ. Cấp trên sẽ trách tội. Chúng ta có lương thực trong tay, cùng lắm là mở cháo cứu đói. Như vậy, vừa có thể giữ được mạng sống của họ, mà thanh danh cũng sẽ rất tốt. Điều này chẳng phải tốt hơn việc các vị tham nhũng tiền lương cứu trợ sao? Nếu đã như vậy, thì cứ làm theo lời Lý Thị Lang. Lý Thị Lang, mời. Là tại hạ phải cảm ơn các vị mới phải. Nào, chúc chúng ta cùng nhau phú quý. Được, nào. Lý Thị Lang mời ngồi. Rót đầy, nào. Mạc đại nhân mời ngài một ly. Các vị đại nhân, tiểu đệ hơi không uống được nhiều. Ta xin cáo lui trước. Lý Thị Lang say rồi, vậy tối nay kết thúc tại đây thôi. Người đưa Lý Thị Lang đến phủ thái thú chọn một phòng tốt nhất để nghỉ ngơi, phục vụ chu đáo. Vâng. Đây là thiếp thất của Điền đại nhân, sợ không hợp lý sao? Đại nhân có lòng tốt. Sao người không biết điều? Tạ ơn đại nhân. Đi thôi. Lý Vân Phong, người đúng là kẻ háo sắc. Tất cả lùi xuống. Hai vị thấy thế nào? Lời Lý Vân Phong nói quả thực là một cách hay. Vừa có được danh tiếng, lại vừa kiếm được một khoản lớn. Chỉ sợ hắn lấy thân mình làm mồi nhử, dụ chúng ta mắc bẫy, bất kể mục đích của hắn là gì. Sau khi sự việc thành công, tìm cớ tịch thu toàn bộ tiền lương thực của địa chủ hào phú rồi bỏ túi. Sau đó tung tin Lý Vân Phong đã hạ lệnh đối mặt với dân chúng và địa chủ hào phú. Hắn ta vừa hay làm vật thế tội. Đến lúc đó, chúng ta cũng dễ dàng rút lui. Đại nhân cao kiến. Ta thay ngài thay y phục. Thay y phục gì chứ? Quần áo của ta mặc.
Sao? Lại chạy vào phòng ta nghe lén hả? Đồ lưu manh, buông ta ra. Là cô tự mình nghe lén, lại đâm vào lòng ta. Cô còn nói ta là lưu manh. Ta chỉ lo ngươi mê muội vì sắc, làm lỡ giờ chuyện chính nên mới đến xem. Ta vừa định gõ cửa thì ngươi vừa hay mở cửa nên mới đâm vào. Chỉ là diễn kịch thôi. Ta không đến mức vì sắc mà mất trí. Vậy mà ngươi còn bày mưu tính kế cho đám quan lại tham nhũng đó. Ta đây gọi là thả dây dài câu cá lớn. Cứ chờ xem, ngày mai vở kịch hay sẽ bắt đầu. Vậy hôm nay ngươi ngủ phòng ta đi. Cô nói gì cơ? Ta ngủ phòng cô. Nam nữ ở chung một phòng không hay lắm đâu. Nhưng cô đã kiên quyết yêu cầu, cũng không phải là không được. Ngươi mơ đẹp quá rồi. Ngươi ngủ phòng ta, ta ngủ ở đây. Dù sao thì cô ấy ở đây cũng bất tiện. Có gì mà bất tiện chứ? Ta tạm bỡ một chút là được. Nếu cô không yên tâm thì cô ngủ phòng ta cũng được. Ngươi mơ đẹp nhỉ? Cút đi đi. Không ngủ thì thôi, quân tử không chấp tiểu nhân. Quan tham Lý Vân Phong, tham nhũng, coi thường sinh mạng người dân. Lý Vân Phong cút ra đây. Giết quan tham, giết quan tham. Ngươi bày mưu tính kế cho đám quan tham đó. Họ nhân danh ngươi, gây ra bao nhiêu lời oán thán bên ngoài. Bây giờ dân chúng bao vây phủ thái thú rồi, sắp nổi loạn rồi. Ngươi còn tâm trạng ngồi đây phe phẩy quạt. Ta muốn chính là hiệu quả này. Mở cửa ra ngay. Ta lo lắng dân chúng đang phẫn nộ. Yên tâm, ta tự có chừng mực. Được. Mở cửa, giết quan tham. Giết quan tham, giết quan tham. Mọi người xin hãy bình tĩnh. Ta chính là Lý Vân Phong. Lý Vân Phong, người quan tham, người cấu kết với hảo phú địa chủ, độc chiếm lương thực cả thành, ép chúng ta mua lương thực với giá cao. Ngươi còn dám ra mặt đánh chết tên quan tham này. Đánh chết hắn, đánh chết hắn, đánh chết hắn. Ta Lý Vân Phong cứu trợ thiên tai, cứu dân, hỏi lòng không thẹn. Việc ta làm đều là vì cứu trợ thiên tai. Ngươi độc chiếm lương thực cả thành, bán lương thực giá cao. Ngươi còn dám nói mình đang cứu trợ. Ta quả thực có thu mua lương thực, nhưng tất cả những gì ta làm đều là để cứu tế dân chúng bị nạn. Những kẻ bán lương thực giá cao kia mới là lũ vô lương tâm trục lợi trong cơn quốc nạn. Nếu mọi người không tin, hôm nay ta sẽ mở kho phát lương thực. Thật sao? Nếu ngươi lừa chúng ta, bọn ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Mọi người, theo ta. Đại nhân, không hay rồi. Sao thế? Dân chúng xông vào phủ thái thú, đánh chết Lý Vân Phong rồi. Không phải. Thế thì còn chuyện gì nữa? Lý Vân Phong mở kho phát lương, dẫn dân chúng đi cướp kho lương. Tất cả lương thực của chúng ta đều mất hết rồi. Cái gì? Gọi tất cả nha dịch, mau theo ta đến kho lương. Dân loạn cướp lương dọc đường, giết chết tại chỗ. Nếu Lý Vân Phong dám cản đường, giết luôn cả hắn. Nhanh lên, nhanh lên. Dừng tay, dừng tay. Tất cả đặt xuống cho ta. Chạy mau, chạy mau. Chạy đi. Lý Vân Phong, ngươi thật to gan, dám tự ý mở kho lương. Các vị chẳng phải muốn hủy hoại danh tiếng của ta, đẩy ta vào chỗ chết sao? Vậy thì ta sẽ cho các ngươi một phen phá sản. Lý Vân Phong, ngươi đừng giả vờ nữa. Ngươi căn bản là người của kinh thành phái đến để điều tra tham nhũng nhận hối lộ. Ngươi nói đúng. Cả Kinh Châu này đã thối nát rồi, đã đến lúc phải chỉnh đốn lại rồi. Lý Vân Phong, sợ rằng ngươi không sống được đến lúc đó đâu. Bắt Lý Vân Phong lại cho ta. Dừng tay. Ta xem ai dám. Ta là nghĩa nữ của Tĩnh Vương, dám động đao với ta là muốn tạo phản sao? Điền đại nhân, mau như vậy đã lộ bài tẩy rồi sao? Ta nói cho người biết, dù là ta hay là quận chúa, chết ở Kinh Châu này, bề trên trách tội xuống, ngươi khó thoát khỏi cái chết. Đại nhân, chuyện này, Cảnh Châu gặp thiên tai, dân chúng hung hãn. Lý Thị Lang và quận chúa trên đường đã bị dân chúng cướp giết. Hai người này đều là giả mạo. Ai bắt được bọn chúng, thưởng bạc 1000. Không ổn, nhiều người thế này, chỉ sợ giao kiếm vô tình. Hãy trốn sau lưng ta. Kẻ nào tiến lên một bước, chết. Lên, cho ta lên. Dừng tay.
Thả Lý đại nhân ra, dừng tay. Thả Lý đại nhân ra. Nhanh lên. Thả Lý đại nhân ra, thả Lý đại nhân ra. Các người muốn tạo phản sao? Dám giữa ban ngày tay cầm vũ khí vây đánh quan lại triều đình. Các người những kẻ chỉ biết bóc lột bách tính là sâu mọt, cũng tính là quan sao? Chỉ có quan như Lý đại nhân vì dân mới là quan chân chính. Đúng vậy, các người những tên tham quan đừng hòng làm hại Lý đại nhân, nghe thấy chưa? Được đạo thì được nhiều người giúp, thất đạo thì ít người theo. Đây chính là kết cục khi các người mất đi lòng dân. Lòng dân là cái thứ gì? Một lũ dân ngu xuẩn dám lớn tiếng với quan lại triều đình. Hay lắm, lũ dân đen. Quan, thả Lý đại nhân ra. Chuyện này phải làm sao đây? Tụ tập gây rối, dùng vũ khí làm bị thương người. Những người này toàn là thổ phỉ. Giết một người thưởng bạc 100. Giết cho ta, chết đi. Dừng tay. Điền Đông, ngươi đường đường là thượng thư bộ hộ, lại dám ra tay với dân chúng tay không tấc sắt. Dân chúng tay không tấc sắt. Bổn quan chỉ thấy hai kẻ mạo danh quận chúa và Lý thị lang giả mạo cùng một đám người trà trộn vào thành, tay cầm vũ khí ý đồ tạo phản. Giết sạch lũ phản nghịch này, mang lại thái bình cho Cảnh Châu. Ta ở đây, sao dám để các ngươi làm càn? Thần Vũ Doanh đâu? Lý Vân Phong, ta thấy ngươi đúng là phát điên rồi. Đây là Cảnh Châu, chứ không phải kinh thành. Làm gì có Thần Vũ Doanh? Thần Vũ Doanh có mặt. Những kẻ hôm nay làm càn tác ác, tất cả bắt hết lại. Vâng. Khoan đã. Lão phu đường đường là thượng thư bộ hộ, quan lớn tam phẩm, cho dù là định tội chém đầu cũng phải do thánh thượng quyết định. Người Lý Vân Phong chẳng qua chỉ là thị lang bộ hộ nhị phẩm, có tư cách gì quyết định sinh tử của lão phu? Đúng vậy. Ngươi vừa nói không sai. Dân chúng Cảnh Châu bị thiên tai đói kém, ta bị dân chúng cướp giết, thì ba vị kia cũng có thể như vậy. Đưa tất cả đi. Vâng. Đi mau, thả ta ra đi. Thả ta ra, thả ta ra. Ta là quan viên triều đình. Thả ta ra. Các vị, hiện nay quan tham đã bị trừ bỏ. Kho lương thực của Cảnh Châu ta rất đầy đủ, đủ để chống đỡ đến mùa thu hoạch năm sau. Ta sẽ sắp xếp người mỗi ngày phát cháo phát lương thực. Mọi người không cần lo lắng sẽ bị đói khát. Đa tạ Lý đại nhân. Bắt đầu từ ngày mai, chúng ta sẽ phát cháo phát lương tại đây. Mọi người về đi. Cảm ơn Lý đại nhân. Cảm ơn đại nhân. Sao cô lại nhìn ta như vậy? Ngươi có phải đã sớm sắp xếp Thần Vũ Doanh nên mới tự tin như vậy? Đó là đương nhiên. Vậy tại sao ngươi không nói sớm? Vốn dĩ ta định nói cho cô biết, nhưng mà thấy bộ dạng cô căng thẳng, thật đáng yêu, thế là ta không nói. Ngươi. Thôi vậy, ta cũng không đánh lại ngươi. Vậy tiếp theo phải làm sao? Tĩnh Châu tạm thời không có người chủ trì. Ta muốn ở lại Tĩnh Châu thêm vài ngày để chủ trì việc phát cháo phát lương, đợi kinh thành cử người đến tiếp quản. Chúng ta rời đi cũng không muộn. Ngươi đi đâu vậy? Bận rộn lâu rồi, mệt rồi. Về nghỉ ngơi một lát. Ta đã cho tiểu thiếp đi rồi, về cũng không gặp được. Tĩnh Châu mới ổn định, cần phải thị sát nhiều. Ta thì không nghỉ ngơi đâu. Đi, cùng ta đi dạo một vòng. Bắc Man đã tấn công nhiều lần, liên tiếp thất bại. Biên quân thừa thắng phản công, đại thắng nhiều trận. Hiện nay chủ của Bắc Man là Vũ Văn Đô, tự mình đến để hòa đàm, nói muốn dùng tỷ thí để phân cao thấp, xác định điều kiện hòa đàm. Tĩnh Vương ngài thấy sao? Đánh thì sợ làm lung lay quốc bản, hòa thì lại sợ làm mưu kế kéo dài của Bắc Man. Không bằng Tĩnh Vương xin nói, đợi Thái Tổ, có chuyện gì mà phải đợi ta về? Thái Tổ, chuyến đi này của người vất vả rồi, may mắn không phụ lòng mong đợi. Không vất vả, người đương nhiên không vất vả. Ba báu vật của Cảnh Châu, mỹ thực, mỹ tiểu, mỹ nữ, người chơi đến quên cả đường về. Ngươi hiểu gì chứ? Ta đây gọi là thâm nhập lòng dân.
Thấu hiểu lòng dân. Đúng, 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 thâm nhập lòng dân. Dụ Nhi, không được vô lễ với Thái Tổ. Dụ Nhi tuổi còn nhỏ, có những chuyện nó không hiểu, không cần trách nó. Thái Tổ, đây là thư cầu hòa của Bắc Man, xin người xem qua. Chúng ta nên chiến hay hòa đây? Vũ Văn Đô này là ai vậy? Có quan hệ gì với Vũ Văn Thiên Cực? Vũ Văn Đô chính là con trai thứ 6 của Vũ Văn Thiên Cực, con trai út. Hay là hòa đàm đi, chấm dứt chiến tranh, cũng có lợi cho việc khôi phục quốc lực. Đại Càn của ta thật sự cần được nghỉ ngơi, phục hồi, chỉ cần không bị thiệt thòi. Tại sao không đồng ý? Hơn nữa, có ta ở đây, bất kỳ âm mưu thủ đoạn nào của Bắc Man đều đừng hòng thành công. Nếu đã như vậy, vậy ngày mai chúng ta sẽ hòa đàm với Bắc Man. Sao lại có cả một người phụ nữ vậy? Đó là công chúa Bắc Man, Vũ Văn Nhu. Nghe nói nàng rất mưu trí, học thức cũng không thấp đâu. Thật không tệ. Còn nhìn gì nữa? Chẳng lẽ Lý Vân Phong thích kiểu này? Vì Đại Càn đã chấp nhận lời đề nghị hòa đàm so tài của Bắc Man, chọn này không bằng gặp này. Vậy hôm nay tỷ thí thế nào? Đương nhiên là được, nhưng đã là tỷ đấu thì đương nhiên phải có phần thưởng cá cược. Không biết cá cược cái gì thì đấu thế nào? 3 ván thắng 2, kẻ thua phải cúi đầu xưng thần. Hàng năm cống nạp 1000 vạn lượng bạc. Được. Không biết các vị muốn tỉ thí cái gì? Nghe nói Đại Càn văn phong thịnh hành. Tuy ta là người Bắc Man, lập quốc bằng dân tộc du mục thảo nguyên, nhưng cũng có nghiên cứu về văn học. Để không làm mất hòa khí, hay là hôm nay chúng ta không tỉ võ đấu, mà tỉ văn đấu thì sao? Bệ hạ đã là văn đấu, xin hãy để thần ra trận tỉ thí. Tốt, cứ để Tạ đại học sĩ ra trận. Thần xin lĩnh mệnh. Vậy hạng mục đầu tiên, cứ tỉ thư pháp đi sao? Đương nhiên được. Văn phong Đại Càn độc bộ thiên hạ, văn nhân mặc khách cảng không đếm xuể. Cầm kỳ thi họa này, mời ngài tùy ý thử thách. Chuẩn bị bút mực giấy nghiên. Nghe nói năm xưa, Thái Tổ Đại Càn văn võ song toàn, từng học được lối thư pháp thất truyền của triều đại trước. Ngài cầm bút tại Hàn Lâm Viện, để lại dòng chữ văn phong Đại Càn độc bộ thiên hạ. Hôm nay mạo muội mô phỏng lại một chút, xin thứ lỗi. Thiên hạ cốt thể. Thiên hạ cốt thể. Cái này, nét bút sắc sảo rõ ràng, không khác biệt chút nào với nét chữ của Thái Tổ. Cứ như thể Thái Tổ đích thân đến viết vậy. Xin đại học sĩ chỉ giáo. Lão phu cả đời trôi qua vô ích, cả đời theo đuổi chính là sao chép lại thiên hạ cốt thể, nhưng vẫn không ra hồn. Lão phu xin không múa diều qua mắt thợ. Thánh thượng, ván này thần thua rồi. Vậy thì như vậy, ván đầu tiên ta thắng rồi. Để ta thử xem. Sao lại chịu thua rồi? Còn muốn thi nữa? Không sao, muội muội tự tin, thư pháp không ai qua được ta, cứ để hắn thử. Đa tạ. Mọi người, xin hãy xem. Xem gì? Chẳng lẽ còn có thể hơn thiên hạ cốt thể của muội muội ta sao? Người cũng biết thiên hạ cốt thể, lại là thiên hạ cốt thể. Không ngờ, lại có người có thể viết thiên hạ cốt thể. Hơn nữa còn sắc bén hơn. Cái mà Vũ Văn Nhu viết có thể gọi là bát diện xuất phong. Ván này, Hòa, khoan đã, thư pháp không chỉ xem biểu hiện, mà còn phải xem bút lực. Bút lực này, lực xuyên qua 18 lớp giấy tuyên, nét chữ vẫn rõ ràng.
Tĩnh Vương quá khen rồi, chỉ sợ ván này vẫn là ta thắng thôi. Chẳng phải là lực xuyên qua 18 lớp giấy tuyền sao? Ta cũng có thể. Cái này tốt. Vậy thì như vậy, ván này hòa. Không, là ngươi thua rồi. Không, ngươi thua rồi. Không chỉ lực xuyên qua 18 lớp giấy tuyên, mà ngay cả trên bàn cũng để lại nét chữ rõ ràng. Thật sự là chưa từng nghe qua. Văn võ song toàn. Lý Vân Phong, rốt cuộc ngươi còn có bao nhiêu mặt ta chưa biết. Là ta thua rồi. Chịu thua. Thực ra với tài nghệ của ngươi, không cần câu nệ theo phong cách người xưa. Nếu có thể tự thành một phái, biết đâu còn tiến xa hơn nữa. Đa tạ chỉ điểm. Xin hỏi tôn danh là gì? Ta là Lý Vân Phong, hoàng tử Đại Càn. Vì ván đầu đã xong, vậy ván thứ hai? Ván thứ hai thì vẽ. Ta thấy tài thư pháp của điện hạ đã rất xuất sắc. Về mặt hội họa, chắc chắn cũng không kém cạnh là bao. Điện hạ có nguyện ý thi đấu với ta không? Ta thì không sao cả. Chỉ là ngươi có thể làm chủ được không? Phụ hoàng, cứ thi đấu đi. Vậy ván đầu tiên là công chúa chọn chủ đề. Ván thứ hai để ta chọn, được không? Được. Người đời thường nói người đẹp hơn hoa. Thông thường, dùng hoa để ví von phong thái của các cô nương. Ta thấy công chúa cũng là tuyệt sắc giai nhân. Hay là trong vòng một nén hương, vẽ xong một bức tranh trăm hoa đua nở. Thế nào? Lý Vân Phong, đã đến lúc này rồi vẫn còn tâm trạng đùa giỡn với cô nương. Điện hạ nói đùa rồi, tuy nhiên cứ làm theo lời điện hạ. Cứ vẽ tranh trăm hoa đua nở. Nếu đã vậy thì bắt đầu thôi. Sao lại không vẽ thế? Đúng vậy, sao còn chưa bắt đầu? Nghĩa phụ, sao ngài ấy vẫn chưa động bút vậy? Ta cũng không biết nữa. Lý Vân Phong, chẳng lẽ ngươi thực sự mê muội, muốn cố ý thua trước Vũ Văn Nhu sao? Điện hạ sao không vẽ? Chẳng lẽ điện hạ thương Hòa Tiếp Ngọc, muốn cố ý nhường ta ván này sao? Ta là thấy công sức vẽ của công chúa phi thường, thần thái đều có đủ, trong lòng ta vô cùng thán phục, chỉ là không nhịn được mà thưởng thức một chút thôi. Điện hạ, hay là mau mau vẽ đi, nếu không nén hương này cháy hết, điện hạ sẽ thua đó. Lý Vân Phong đừng lề mề nữa. Không hiểu thì đừng nói. Lý Vân Phong, ta tốt bụng nhắc nhở ngươi, ngươi lại nói lời lạnh nhạt với ta, ngược lại đối xử dịu dàng với Vũ Văn Nhu. Ta đã vẽ xong rồi. Kỹ thuật vẽ của công chúa của thật là thượng thừa. Nhưng bức tranh này hình như không đúng chủ đề. Bách hoa tranh diễm. Bức tranh của công chúa toàn là nụ hoa thôi. Đại học sĩ đừng vội, bách hoa tranh diễm của ta còn thiếu bước cuối cùng. Nét bút sinh động, hình thần kiêm bị. Sau khi phun nước, khiến bách hoa đua nở. Bức tranh bách hoa tranh diễm này thật sự là thần kỳ. Xin hỏi đại học sĩ, ván này ai thắng ai thua? Ván này, ván này, ván này Đại Càn ta vẫn chưa thua. Muội muội ta đã vẽ xong từ lâu rồi, ngươi bây giờ mới vẽ. Ngươi đã thua rồi. Chúng ta thi đấu là trong vòng một nén hương hoàn thành bức tranh bách hoa tranh diễm. Nhưng nén hương này vẫn chưa cháy hết. Sao ta lại thua được chứ? Điện hạ đã vẽ xong,
Vậy chúng ta hãy so tài đi. Cái này, sao đây chỉ là tranh mẫu đơn thủy mặc? Lý Vân Phong đã nói là vẽ tranh bách hoa tranh diễm, mà ngươi lại chỉ vẽ một bông. Bức tranh mẫu đơn thủy mặc bình thường, cho dù ngươi hoàn thành tác phẩm, cũng không thể sánh bằng muội muội ta. Bức mẫu đơn của điện hạ, xem ra kỹ thuật vẽ tranh với ta không phần cao thấp, nhưng để không hợp ý. Ván này, coi như ta thắng. Lý Vân Phong, ta không tha cho ngươi. Bức bách hoa tranh diễm đồ này không phải là vẽ 100 bông hoa. Bông mẫu đơn của ta đã rực rỡ hơn tất cả. Có gì không đúng? Chỉ một bông mẫu đơn, làm sao có thể rực rỡ hơn tất cả? Đây là do kiến thức của ngươi nông cạn. Thời tiên triều, hoàng đế yêu hoa, triệu tập nhân tài khắp thiên hạ, muốn cho bách hoa trong ngự hoa viên nở rộ trong một đêm. Nhưng duy chỉ có mẫu đơn này, cốt cách kiên cường không chịu nở, khiến hoàng đế đại nộ. Thì sao chứ? Nếu như mẫu đơn đứng đầu bách hoa này của ta, một khi nở rộ, thì vạn đóa hoa kia làm sao có thể tranh giành sắc đẹp với nó? Nói có lý. Biện Bạch Lăng Xê, bức bách hoa tranh diễm đồ em gái ta vẽ, đầy màu sắc rực rỡ tranh nhau khoe sắc. Còn bông mẫu đơn của ngươi chỉ là một bức thủy mặc bình thường, chỉ có đen trắng, làm sao có thể so bì được? Lời nói suông không bằng chứng cứ, tự có công luận. Mọi người xin hãy xem. Cái này, sao có nhiều bướm vậy? Trời ơi, đây là... Sao lại thế này? Ta đây là lần đầu tiên được thấy có người có thể biến cái cũ thành cái mới. Cây bút trong tay vẽ giả thành thật, bông mẫu đơn trên giấy thu hút bướm. Thật là tuyệt diệu. Nếu điện hạ không chê, xin hãy nhận lão phu làm đồ đệ, truyền thụ kỹ thuật vẽ tranh thần kỳ này. Chuyện này xin để bàn sau. Công chúa Bắc Man, ván này coi như ta thắng rồi. Ván này con thua rồi. Con xin lỗi phụ hoàng, con đã làm cho Bắc Man thất vọng rồi ạ. Con đã làm rất tốt rồi. Dù là thư pháp hay hội họa, trên đời này hầu như không tìm được ai sánh ngang với con. Chỉ là không ngờ tới vị hoàng tử đại càn này lại yêu nghiệt đến vậy. Đã phần thắng bại, xin sứ giả Bắc Man giữ lời hứa. Khoan đã. Sao vậy? Đường đường là chủ nhân Bắc Man, chẳng lẽ lại muốn trở mặt sao? Người Bắc Man chúng ta luôn giữ lời hứa. Thua là thua rồi, chỉ là muốn so tài thêm một lần nữa. Hiệp ước không thay đổi. Nếu Bắc Man thua, Bắc Man ta sẽ tăng thêm cống nạp hàng năm 5.000 con chiến mã, 5.000 con ngựa. Nhiều như vậy sao? Đại Càn ta luôn thiếu ngựa. Nếu mỗi năm có nhiều ngựa như vậy, chỉ cần vài năm, quân biên giới của ta sẽ có một đội kỵ binh thiết huyết. Không đủ, ít nhất phải thêm một điều kiện nữa. Điều kiện gì? Ta muốn công chúa Bắc Man vào Đại Càn ta hòa thân. Ta muốn công chúa Bắc Man vào Đại Càn ta hòa thân. Ngươi, Lý Vân Phong, ngươi dám sỉ nhục muội muội của ta. Lý Vân Phong, ngươi đúng là tên hỗn hao sắc. Nếu các người không đồng ý, vậy thì không thi đấu nữa. Dù sao thì Đại Càn ta bây giờ đã thắng rồi. Phụ hoàng, con nguyện làm vật thế chấp. Được. Bắc Man ta đồng ý với điều kiện này. Nếu đã như vậy, còn muốn so tài gì nữa? Đại Càn ta đều nhận hết. Chỉ so khắc chữ bằng tay không. Chỉ là khắc chữ lên bia đá bằng tay không, sao có thể làm khó được Thái Tổ? Không thành vấn đề. Trước đây đều là con gái ta thi đấu với hoàng tử Đại Càn. Ván cuối cùng này, cứ để ta và hoàng đế Đại Càn so tài một phen đi. Không được. Thánh thượng thân thể quý giá, sao có thể xuống sân thi đấu? Nếu không dám, thì coi như Đại Càn các người thua. Vấn đề minh ước coi như hủy bỏ hoàn toàn. Tức là Bắc Man ta thắng. Cái tên Vũ Văn Đô này đầu óc còn hơn Vũ Văn Thiên Cực nhiều. Hoàng đế Đại Càn ta một khi đã nói, lời hứa đã đưa ra sẽ thực hiện, tự nhiên sẽ không nuốt lời.
Thái tổ, có chắc chắn không? Thánh thượng yên tâm, nắm chắc phần thắng. Mang bia đá lên đây, bia đá lên đây. Được. Vậy ta xin múa rìu qua mắt thợ trước. Người này võ công không tệ, so với cha hắn là Vũ Văn Thiên Cực thì mạnh hơn nhiều. Bắc Man ta dũng mãnh đứng đầu thiên hạ, cho nên ta khắc 4 chữ này: Phụ hoàng uy vũ. Hoàng đế Đại Càn xin mời khắc đi. Thái tổ, con phải làm sao đây? Vội vàng gì chứ? Ngươi lên đó tùy tiện vẽ vài nét, phần còn lại giao cho ta. Tùy tiện vẽ vài nét, thật sự được sao? Tin ta đi. Thái tổ, ngài tuyệt đối đừng hãm hại con đó nha. Lãng phí thời gian, chi bằng nhận thua cho dứt khoát. Nghĩa phụ, chúng ta sắp thua rồi sao? Sẽ không đâu. Thái tổ đã lên tiếng, tự nhiên có lý lẽ của ngài ấy, nhất định sẽ không thua. Thái tổ, sao ngài vẫn chưa ra tay giúp ta? Hoàng đế Đại Càn, ta nghĩ thắng bại đã phân minh, chẳng cần phải lãng phí thời gian nữa nhỉ. Xem ra các vị vẫn có tự biết mình, biết mình tài không bằng người. Vậy ván này chính là Đại Càn chúng ta thắng. Ngươi đang nói bậy gì vậy? Dòng chữ khắc trên bia đá này rõ ràng là Bắc Man chúng ta thắng. Chẳng lẽ Đại Càn các ngươi muốn nuốt lời sao? Bắc Man thắng. Dòng chữ khắc trên bia đá này là do Thánh thượng khắc. Bất kể là hình dáng chữ viết hay số lượng chữ đều vượt xa những gì các người khắc. 4 chữ thiên hạ đệ nhất. Xin hỏi điện hạ, trên bia đá này khắc chữ gì? Thụ mệnh ư thiên, khí thọ vĩnh xương. Vớ vẩn, chúng ta không thấy gì cả. Đó là vì vôi đã che mất những chữ này. Cái này, chữ này, ngươi xem này. Thụ mệnh ư thiên, khí thọ vĩnh xương. Chắc chắn là người này đã ra tay. Võ công của hắn sợ rằng còn cao hơn ta. So với những gì phụ hoàng nói, vị Thái tổ Đại Càn kia sợ rằng cũng không kém là bao. Bây giờ có thể nhận thua được rồi chứ? Bắc Man ta nhận thua. Tốt, đã thi đấu xong. Vậy chuyện hòa đàm cứ thế định ra. Sau này Bắc Man ta sẽ xưng thần với Đại Càn. Mỗi năm cống nạp 1000 vạn lạng bạc, 5000 thớt trên mã và cắt đất 100 dặm. Vĩnh viễn quy về Đại Càn. Còn về con gái ta, Vũ Văn Nhu, cũng nên thuận theo hòa thân, lấy hoàng tử Đại Càn Lý Vân Phong làm chính thê. Chuyện này không ổn ạ. Có gì không ổn? Hòa thân với Thái tổ, chẳng phải trẫm phải có thêm một bà nội sao? Cần biết hòa thân là do hoàng tử Đại Càn của các ngươi Lý Vân Phong đích thân đề xuất. Cái này ta cũng thấy Tĩnh Vương nói đúng. Chuyện hòa thân hệ trọng, cần phải bàn bạc kỹ lưỡng hơn. Ý là sao? Chẳng lẽ các ngươi cho rằng con gái ta không xứng với Lý Vân Phong này? Phụ hoàng, tuy chuyện tình cảm là do cha mẹ đặt người mai mối nói, nhưng con và điện hạ thực ra không quá thân quen. Hay là người cho chúng con tìm hiểu nhau vài ngày rồi tính sau. Được thôi, nếu đã như vậy thì tạm thời chưa nhắc đến chuyện này. Đợi hai người hiểu nhau rồi hãy nói. Mừng Đại Càn và Bắc Man hóa giải chiến tranh thành hòa bình. Hôm nay chấm lập tức mở tiệc. Xin mời chư vị di chuyển. Hôm nay không xây không về. Khách tùy chủ tiện, khách tùy chủ tiện. Mời chư vị. Điện hạ, khoan đã. Điện hạ, khoan đã. Công chúa tìm ta có việc gì? Thực ra ta có thể nhìn ra điện hạ dường như không mấy tình nguyện hòa thân với ta. Nhưng tại sao hôm nay ngươi lại đưa ra điều kiện như vậy? Thực ra không giấu công chúa, ta cũng có nỗi khổ tâm.
Nỗi khổ tâm gì? Thực ra thân phận thật của ta là thái tổ của Đại Càn. Ta và công chúa căn bản là không thể nào. Điện hạ của là người hài hước, tuy có hơi khoa trương, nhưng điện hạ, văn tài trong lòng ta không hề thua kém thái tổ năm xưa, Lý Vân Phong. Thánh thượng đang yến tiệc, mau đi thôi, đừng chỉ lo tán tỉnh ở đây. Nói bậy, ta không có tán tỉnh, ta đang giải đáp thắc mắc cho công chúa. Giải đáp xong rồi thì mau đi đi. Ngươi là? Ta là Ninh An quận chúa, con gái nuôi của Tĩnh Vương, Ninh Dụ. Chẳng lẽ quận chúa cũng thích điện hạ? Đương nhiên không phải. Ta cũng nghĩ vậy. Quận chúa thân mang quân trang, anh khí bức người, chắc hẳn chỉ thích vị đại tướng quân trên chiến trường, chứ không thích điện hạ. Mà điện hạ quý là hoàng tử, cũng nên thích những tiểu thư khoe các dịu dàng chu đáo hơn. Điện hạ, nói có phải không? Đúng, tiểu thư khuê các, tiểu thư khuê các. Ninh Dụ, điện hạ, yến hội sắp bắt đầu rồi. Chúng ta mau đi thôi. Mình bị làm sao vậy? Chẳng lẽ mình thực sự thích Lý Vân Phong? Lý Vân Phong thích tiểu thư khuê các. Tiểu thư, tiểu thư, nước nóng đã chuẩn bị xong rồi, có muốn tắm ngay không ạ? Không vội. Tiểu Hoàn, người nói xem, so với những tiểu thư khuê các kia, ta thế nào? Theo ta thấy, tiểu thư dung mạo xinh đẹp, khí chất anh hùng, là mỹ nhân hiếm có. Tuy dung mạo tiểu thư không thua kém ai, nhưng trong sách đã nói, đàn ông rốt cuộc vẫn thích những tiểu thư khuê các dịu dàng chu đáo. Nhưng theo ta thấy thì, tiểu thư mà trang điểm lên thì không ai sánh bằng. Chẳng phải chỉ là biết trang điểm thôi sao? Dịu dàng một chút thì ai mà không làm được. Tiểu Hoàn, giúp ta trang điểm ngay bây giờ. Tiểu thư, bây giờ đã là đêm khuya rồi ạ. Đúng vậy, ngay bây giờ. Vâng, thưa tiểu thư, Tiểu Hoàn hứa sẽ trang điểm cho người thật xinh đẹp. Cứ chờ xem ta. Chuyện Bắc Man đã xong rồi. Đại Càn lại có thể yên bình một thời gian nữa. Đại Càn yên bình rồi thì ta lại không yên bình. Thái tổ à, Vũ Văn Nhu sinh ra đã xinh đẹp, học thức không tầm thường, lại là công chúa, trông có vẻ rất xứng đôi với ngài. Ngươi đừng nói lung tung nữa. Ta đưa ra điều kiện này là muốn mặc cả với Bắc Man. Không ngờ người Bắc Man đầu óc có vấn đề, lại thực sự đồng ý. Đồng ý cũng không sao. Chuyện hòa thân này, một vị vương gia hay thế tử nào cũng không thành vấn đề. Ai ngờ Vũ Văn Nhu này lại nhắm vào ta. Hiện tại thánh thượng không có con đối dõi, thân phận hiện tại của ngài là hoàng tử được thánh thượng nhận nuôi, ở triều đình lại rực rỡ như vậy. Vũ Văn Nhu kia nhìn chúng ngài cũng là điều tự nhiên. Khoảng cách giữa ta và nàng ấy quá lớn. Thái tổ à, ngài đã nói muốn sống lại một đời, thì hà tất phải câu nệ vào quá khứ. Nói một cách công bằng, nếu thân phận thái tổ của ngài không bị lộ ra, thì Vũ Văn Nhu này cũng đâu phải là không xứng đôi. Là ta suy nghĩ quá nhiều rồi. Tĩnh Bình, nghe người nói vậy, ta thấy Vũ Văn Nhu này cũng không phải là không được. Ta thấy được. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Dụ Nhi, nếu Lý Vân Phong muốn kết hôn thì không cần phải cưới Vũ Văn Nhu. Chẳng lẽ ta không thích hợp hơn sao? Chẳng lẽ ta không thích hợp hơn sao? Dụ Nhi đừng làm loạn. Nghĩa phụ, con không làm loạn. Những gì con nói đều là lời thật lòng. Con, ta thấy là được. Nếu Ninh Dụ giả vờ ở bên cạnh ta, Vũ Văn Nhu biết được, có lẽ sẽ không còn cuốn lấy ta nữa, phải không? Nghe có vẻ quá trùng hợp. Chỉ sợ Vũ Văn Nhu không tin đâu. Có gì mà không tin chứ? Bộ dạng này của Ninh Dụ có thể sánh với Bế Nguyệt Tu Hoa, Trầm Ngư Lạc Nhạn. Ta mà không động lòng mới là có vấn đề. Được rồi, cứ làm theo lời thái tổ đi.
Trời cũng không còn sớm nữa, ta đi nghỉ trước đây. Có chuyện gì thì hai người cứ nói chuyện tiếp. Lý Vân Phong, ngươi thực sự thấy bộ dạng này của ta đẹp sao? Bộ dạng này của nàng xứng đáng với hai chữ tuyệt sắc. Vậy so với Vô Văn Nhu thì sao? Ngang tài ngang sức. Không, vẫn là nàng đẹp hơn. Thật đúng như người ta nói, Mai Lan Cúc Trúc mỗi loài một vẻ. Sao phải so với người khác? Trong lòng ta, nàng chính là tuyệt sắc, cũng biết nói lời hay. Vì chúng ta giả vờ ở bên nhau. Ngày mai người có muốn cùng ta tham dự một hôn lễ không? Chuyện đó đương nhiên không thành vấn đề. Tốt. Trời không còn sớm nữa, mau đi nghỉ ngơi đi. Tuy bây giờ là giả, nhưng sau này chưa chắc không thể thành thật. Hôm nay là tiệc cưới của ai vậy? Còn đứa ta đến đây nữa. Là Trạng Nguyên mới Trương Vọng Ngạn và quận chúa Nhu Sam Lý Minh Ngữ. Quận chúa Nhu Sam là con gái duy nhất của một vương gia khác là Lý Tịnh Nguyên. Hồi nhỏ ta và nàng ấy rất thân. Đáng tiếc cha mẹ mất sớm, lại xa kinh thành, hai nhà liền cắt đứt qua lại. Nói về quan hệ, nàng ấy cũng là cháu gái của Thái Tổ bệ hạ, lại là con gái của Tịnh Nguyên. Giờ lành đã đến, mời tân lang tân nương bái đường. Thật sự có vài phần giống Tịnh Nguyên ngày xưa. Đáng tiếc ta không thể chứng kiến Tịnh Nguyên cưới vợ sinh con. Giờ thấy con gái ông ấy thành thân, cũng coi như bù đắp được phần nào tiếc nuối. Đợi nghi lễ kết thúc, chúng ta sẽ gửi thêm một phần quà. Ta đã chuẩn bị sẵn rồi. Một lạy trời đất. Không được bái. Là ai dám phá hỏng hôn lễ của ta? Ta tên là Tô Khuê, là chồng của Lý Minh Ngữ. Cái này, phu nhân, sao nàng nhẫn tâm bỏ lại ta và con? Sao nàng lại nhẫn tâm như vậy? Mẹ ơi, mẹ ơi, Đồng Đồng nhớ mẹ. Quận chúa Nhu Sam lại tư thông với người khác sinh con. Ta hoàn toàn không quen biết người. Ngươi không nhận ta cũng được, nhưng ngươi phải nhận Đồng Đồng chứ. Nó là máu mủ ruột thịt của ngươi đó. Ta nhớ Minh Ngữ không phải người như vậy. Sao lại thế này? Ngươi là có thể thay đổi. Chúng ta không hiểu rõ sự tình, chi bằng cứ xem xét đã. Phu quân, chàng hãy tin thiếp. Thiếp tuyệt đối không có lỗi với chàng. Nhất định là hắn cố ý hãm hại thiếp. Chàng phải tin thiếp. Nương tử, ta tin nàng. Người hãm hại phu nhân của ta phải đưa ra bằng chứng ra đây. Nếu không đưa ra được, hôm nay phủ Trạng Nguyên này, ngươi đừng hòng bước ra ngoài. Nếu ngươi không tin, kiểm tra là biết. Kiểm tra thế nào? Nhỏ máu nhận thân. Vậy thì nhỏ máu nhận thân. Ta Lý Minh Ngữ chưa từng làm chuyện gì. Người đâu? Có mặt. Máu đã hòa vào nhau rồi. Cái này, thật sự là, sao có thể như vậy? Thật sự là Minh Ngữ. Không, rõ ràng có người đã giở trò rồi. Ngươi nói gì? Ngươi nói gì? Ý của ngươi là có người đã dùng thủ đoạn giả mạo việc nhỏ máu nhận thân, vu oan cho Minh Ngữ. Kẻ nào hãm hại cháu gái ta đừng hòng thoát được. Mọi người xem, mọi người mau xem, mọi người mau xem. Máu đã hòa vào nhau rồi. Lý Minh Ngữ thật sự là mẹ ruột của con ta, là thê tử của ta. Không ngờ quận chúa nghe thường lại phóng đãng như vậy. Thật mất mặt. Nhà họ Trương cũng thật xui xẻo lấy được người vợ như thế. Thật không ngờ cô lại là người phóng đãng như vậy. Để cô gả vào nhà họ Trương ta, quả thực là tai họa cho môn hộ. Không phải như vậy. Không phải như vậy. Mẫu thân, người hãy tin con. Con tuyệt đối không làm chuyện có lỗi với phu quân. Cút. Phu quân, chàng hãy tin thiếp. Bằng chứng rành rành.
Sao ta có thể tin cô chứ? Nếu thấy hay, hãy Lý Minh Ngữ cô. nhấn like và đăng ký kênh. Không ngờ cô lại. Video mới nhất. Cút. Thật sự không phải ta. Ta không thù không oán gì ngươi. Tại sao ngươi lại hãm hại ta? Một người phụ nữ phóng đãng như cô đáng bị dìm xuống lồng heo. Giao cho ta. Lý Minh Ngữ, cô bỏ chồng bỏ con mới có kết cục như ngày hôm nay đều là do cô tự chuốc lấy. Đều là do cô tự chuốc lấy. Ngươi là ai? Đến nước này rồi, ta cũng không còn gì phải giấu giếm nữa. Thực ra, ta cũng là chồng của Lý Minh Ngữ. Ta và cô ấy còn có một đứa con. Lại còn có một đứa nữa. Nghe thường quận chúa của là Lẳng Lơ không biết đã tư thông với bao nhiêu người. Lý Vân Phong, ngươi không phải nói sẽ giúp Minh Ngữ sao? Sao lại còn dẫm đạp lên vết thương của người khác? Thực ra ta là giúp ngươi chứng minh trong sạch. Con ơi, để ta ôm một cái. Bấy nhiêu năm con đã chịu khổ rồi. Để cha xem nào. Không có mẹ, con gầy đi rồi. Ngươi nói bậy gì vậy? Con trai, ta biết con không muốn nhận cha, nhưng không sao. Chúng ta có thể nhỏ máu nhận thân. Dù sao huyết thống vẫn đậm hơn nước lã mà. Thử thì thử, ngươi dám nói bậy. Mau, mau thử máu. Hòa vào nhau. Máu của bọn họ hòa vào nhau rồi. Sao có thể? Mọi người mau xem này. Máu này hòa vào nhau rồi. Tô Khuê này chính là con trai ta. Chẳng lẽ hắn và Nghê Thường quận chúa thật sự là cha mẹ ruột của Tô Khuê? Ta lớn hơn hắn, sao có thể là con trai của hắn được? Nước này ngươi đã làm gì rồi? Ta đúng là đã làm gì rồi. Nhưng ngươi dám nói ngươi không làm gì sao? Đứa bé này nếu là con của quận chúa Nịch Thường, vậy Tô Khuê chính là con ta. Ngươi có phải con ta không? Đương nhiên không phải. Thì ra là đã làm gì rồi. Không sao chứ. Đa tạ ân nhân đã minh oan cho ta. Không cần khách sáo. Chuyện vẫn chưa kết thúc đâu. Tô Khuê ở nhà, mẹ ngươi không dạy ngươi làm người. Vậy ở ngoài, ta phải dạy ngươi. Giết người đền mạng, nợ tiền phải trả. Làm sai chuyện phải chịu sự trừng phạt thích đáng. Ngươi muốn làm gì? Ngươi và quận chúa Nịch Thường không thù không oán, tại sao lại vu oan cho nàng ta? Ta khuyên ngươi thành thật khai báo mọi chuyện đầu đuôi ngọn ngành, nói rõ ràng để tránh bị đau đớn thể xác. Nếu không, ngươi dựa vào đâu mà dùng hình riêng? Dựa vào việc hắn là hoàng tử của đương kim thánh thượng Lý Vân Phong. Quận chúa Ninh An gặp hoàng tử mà không quỳ xuống. Bái kiến hoàng tử. Bái kiến quận chúa. Ninh Dụ, vốn muốn tạo bất ngờ cho ngươi, không ngờ không bằng tự mình khai ra. Tất cả chuyện này đều không liên quan đến ta. Hắn ta sai khiến ta. Phu quân, là ngươi. Không phải. Không phải. Ngươi nói bậy. Điện hạ, đừng tin lời hắn nói. Ta không nói bậy. Điện hạ, lời ta nói là sự thật. Ta còn biết tại sao hắn muốn hại quận chúa. Tất cả im miệng. Đợi hắn nói xong, chuyện thế nào ta sẽ tự quyết định. Tô Khôi, mau nói đi. Vâng. Trước khi Trương Vọng Ngạn đỗ Trạng Nguyên, hắn đã có giả thất. Sau khi quận chúa để ý đến hắn biết nhà quận chúa không có người thừa kế. Vì muốn chiếm đoạt gia sản của quận chúa nên đã che giấu giả thất, kết hôn với quận chúa, rồi vu oan cho quận chúa, hãm hại quận chúa chết, nhấn quận chúa xuống lồng heo, chiếm đoạt tất cả tài sản của quận chúa. Ngươi, Trương Vọng Ngạn, ta thật sự mù quáng rồi. Không, lại một lòng một dạ muốn gả cho ngươi, kẻ lòng dạ sói người. May mà chưa kịp bái đường thành thân.
Minh Ngữ, đừng gọi ta. Ta thấy ghê tởm cả tai mình. Minh Ngữ, không phải như vậy. Cầu xin nàng tin ta, Minh Ngữ. Cút đi, đừng làm bẩn vẫy người ta. Con trai, điện hạ tha mạng. Tiểu nhân vì lợi ích che mắt mới giúp Trương Vọng Ngạn, xin điện hạ tha cho tiểu nhân một mạng. Đều không phải thứ tốt lành gì. Nhà họ Trương mưu hại quận chúa, Trương Vọng Ngạn phế bỏ công danh, tịch thu gia sản sung công, cả nhà lưu đày lĩnh Nam. Tô Khôi, người cũng vậy. Xong rồi. Xong rồi. Tất cả đã xong. Đừng nghĩ đến chuyện chạy trốn. Quan phủ sẽ sớm cử người đến. Ninh Dụ, chúng ta đi thôi. Chúng ta đi thôi, Minh Ngữ. Minh Ngữ, Minh Ngữ, Minh Ngữ. Chúc quý vị có những phút Không, nếu thấy hay hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like. tất cả là lỗi của ngươi. Video mới nhất. Ta bóp chết ngươi. Đừng đánh nữa. Cút đi. May mà Nghê Thường không thành thân với tên hỗn đản đó. Nếu không, ta làm sao có mặt mũi gặp Tĩnh Nguyên đây. Chú ý giữ gìn sức khỏe. Phụ hoàng, yên tâm. Con chỉ là tối qua uống hơi nhiều rượu, không cẩn thận bị cảm lạnh thôi. Khoan đã, Thánh Thượng. Tĩnh Bình biết nói rồi. Mau, gọi Phụ hoàng đi. Phụ hoàng. Đã bao nhiêu năm trôi qua rồi. Tĩnh Bình, mẫu hậu con được chôn ở đâu? Có thời gian, ta muốn đến thăm. Mộ của mẫu hậu. Mộ của mẫu hậu được chôn cùng với người, đều ở trong Hoàng Lăng. Chỉ là... Sao cơ? Mộ của mẫu hậu chỉ là một ngôi mộ không có hài cốt. Cái gì? Mộ không có hài cốt là sao? Hài cốt của mẫu hậu đâu? Năm đó khi người băng hà đột ngột ở Thái Sơn Phòng Thiện, mẫu hậu vì quá thương nhớ người nên đã chọn xuất gia làm ni cô, thường xuyên ở gần Hoàng Lăng. Nhưng 30 năm trước, có một ngày, mẫu hậu đột nhiên mất tích. Mất tích? Sao lại như vậy? Bấy nhiêu năm qua, lẽ nào ngay cả một chút manh mối không có sao? Không có bất kỳ tin tức nào. Lúc trước để tìm mẫu hậu, ta đã lật tung kinh thành, tìm khắp cả thành, nhưng cuối cùng chẳng có kết quả gì. Dụ Nhi, Nghê Thường thế nào rồi? Đã uống thuốc an thần, bây giờ đã ngủ trong phòng bên rồi. Vương gia, vương gia. Công chúa Bắc Màn đến rồi, mời vào. Tự tiện đến đây làm phiền rồi. Biết là làm phiền mà vẫn đến à? Dụ Nhi, đừng vô lễ. Công chúa đừng trách. Không sao. Không ngờ quận chúa thay đổi chiến bào, trang điểm xong lại càng xinh đẹp hơn. Không biết công chúa đến đây có việc gì? Lần này ta đến là để tìm điện hạ. Công chúa cứ đến tìm điện hạ mãi, trai gái ở chung một phòng, truyền ra ngoài sợ là không hay lắm đâu. Ta và điện hạ vốn là để hòa thân, hơn nữa điện hạ vẫn chưa kết hôn, càng không có người trong lòng. Tại sao ta không thể đến tìm điện hạ? Ai nói Lý Vân Phong không có người trong lòng? Ta chính là người trong lòng của Lý Vân Phong. Ta và Dụ Nhi đã có tình ý với nhau. Trước đây từ chối công chúa cũng là vì lý do này. Điện hạ đừng nói là vì từ chối ta, cố ý liên kết với quận chúa lừa ta chứ. Không có. Sao có thể như vậy được? Công chúa vẫn nên về đi. Nàng và điện hạ còn chưa thành thân, tại sao ta không thể theo đuổi điện hạ? Hơn nữa, điện hạ là hoàng tử, sau này kế thừa đại thống, hậu cung giai lệ tam thiên có gì là lạ? Nếu như cả ta và nàng đều là phi tần của điện hạ, xét xem ai lớn ai nhỏ, nhìn một cái là biết ngay thôi. Ngươi còn nhìn. Chính cô cũng đang xem mà. Ngươi nói gì? Không có gì. Quận chúa, người cũng không cần phải chút giận lên điện hạ. Dù sao thì thực sách tính dã mà. Chuyện hôn nhân đại sự tạm gác lại. Hôm nay ta tìm điện hạ, chỉ là muốn điện hạ dạy ta kỹ thuật vẽ tranh chiêu phòng dẫn điệp. Chiêu phòng dẫn điệp, chẳng phải nàng chính là ông bướm điên cuồng sao? Nhưng dù hậu cung có tam thiên giải lệ, cũng không đến lượt nàng.
Tĩnh Bình, mau nói gì đi. Đổi chủ đề đi. Thái tổ, mấy chuyện tình cảm của người trẻ các ngươi, ta làm sao chen vào được. Không hiểu nổi. Không hiểu nổi, không hiểu nổi. Lần này rắc rối rồi. Làm sao bây giờ? Vương gia, thế tử của vương gia cũng đã đến kinh thành rồi, còn rút từ kho bạc ra 1 vạn lượng đến Thiên Hương Huyền, nói là muốn cưới Hoa Khôi Tần Tuyên cô nương về làm vợ. Khốn xược, thằng nghịch tử này. Tĩnh Vương, người bị cảm lạnh, cứ yên tâm nghỉ ngơi đi, ta sẽ đi đón thế tử về. Ta cũng muốn đi. Khiến Thái tổ phải bỏ chạy tán loạn. Chuyện này đúng là độc nhất vô nhị. Thiên Hương Huyền này là kỹ viện. Một người là quận chúa, một người là công chúa. Đi theo ta đến nơi này. Truyền ra ngoài thì ra thể thống gì. Cũng không có quy định nào nói rằng phụ nữ không được đi kỹ viện mà. Hơn nữa, chúng ta chỉ là đi cùng điện hạ xem thôi, chứ không phải đến làm gì. Đúng vậy, điện hạ cứ ngăn cản chúng ta, chẳng lẽ thực sự muốn làm gì đó sao? Nói bậy. Ta Lý Vân Phong mấy năm nay chim chỉ để đi đái, chưa từng đến nơi như thế này. Nếu các người muốn đi theo thì cùng vào đi. Người tới rồi, ta nhớ người lắm đó. Ngài cứ thường xuyên ghé nhé. Lần sau lại ghé nhé đại gia. Công tử ký của ngài là sao vậy? Đến Thiên Hương Huyền thì còn làm gì nữa. Mau chuẩn bị rượu nước đi. Thế này thì không đủ đâu. Ta nhớ, tiền trà và rượu ở Thiên Hương Huyền này tổng cộng là 1 lượng bạc phải không? Sao, ngươi muốn chặt chém khách sao? Công tử là người sành sỏi. Thiên Hương Huyền chưa bao giờ thay đổi giá. Chỉ là hôm nay là ngày Hoa Khôi Tần Tuyên, chọn khách nhân tâm đầu ý hợp, nên cần thêm tiền vé bầu chọn. Được thôi. Sắp xếp cho ta một chỗ tốt nhé. Mời vào mau. Đây là lần đầu tiên ta thấy có người dẫn 2 cô nương đi thanh lâu. Thật kỳ lạ. Điện hạ của nhiên là người từng trải, đến cả đường đi nước bước ở Thiên Hương Huyền biết rõ như lòng bàn tay. Chết rồi, lỡ lời rồi. Lý Vân Phong, ngươi không phải nói ngươi chưa từng đến Thiên Hương Huyền sao? Sao lại biết rõ như vậy? Ta chưa từng đến. Ta chỉ là có nhiều bạn bè, nghe người ta kể lại thôi. Các vị. Nào nào. Các vị, hôm nay là ngày Hoa Khôi Tần Tuyên chọn khách nhân. Hoa Khôi Tần Tuyên này vốn thích rượu, nên cũng muốn tìm một người yêu thích rượu để bầu bạn. Vì vậy đã đề ra thi đấu bằng rượu. Ai hiểu rượu nhất sẽ là người thắng cuộc. Tránh ra cho ta. Tránh ra. Công tử, đầu tiên của cô nương Tần Tuyên hôm nay, ta Lý Toại Hoàn đã định rồi. Xem ai dám tranh với ta. Đó là thế tử của Tĩnh Vương. Đúng vậy, tên là Lý Toại Hoàn. Tĩnh Bình tính tình hòa nhã, không ngờ con trai ông ta lại ngông cuồng như vậy. Nghĩa phụ sống nửa đời không con, nên đã nhận nuôi ta. Kết quả là có con muộn nên quá nuông chiều, mới thành ra thế này. Quan Thanh khó xử chuyện nhà. Hôm nay ta sẽ thay Tĩnh Bình dạy dỗ cho tốt đứa con này. Đúng rồi, trước đây ngươi và Tĩnh Bình không nói hết lai lịch của ta cho ông ấy chứ? Ngươi không phải bảo chúng ta đừng nói ra ngoài sao? Những người khác đều không biết. Lý Toại Hoàn này vẫn luôn bị cấm túc, mới được thả ra, chắc là sẽ không nhận ra ngươi. Tốt rồi, hai người đang nói gì vậy? Bí mật. Hai người cứ ngồi đây, nghỉ ngơi một lát, để ta thay Tĩnh Bình dạy dỗ tên công tử ăn chơi này. Nếu không có ai đấu với công tử Lý Toại Hoàn, thì cô nương Tần Tuyên này để ta. Ngươi là ai? Dám tranh phụ nữ với ta? Ngươi không cần biết ta là ai. Hôm nay cô nương Tần Tuyên này ngươi không mang đi được đâu. Bình tĩnh lại. Hai vị công tử, chúng ta đừng tranh cãi. Họa khí sinh tài mà. Theo ý ta, chúng ta dùng rượu để phân thắng bại thế nào? Được thôi. Chủ quán nói có lý. Ta nể mặt chủ quán. Ta muốn xem thử ngươi có bản lĩnh gì mà dám giành người từ tay ta. Ta sẵn lòng phục bồi. Mang rượu lên.
Lý Vân Phong này không phải đang tìm cớ. Uống nhiều rượu vào. Quận chúa, sao người lại không tin tưởng điện hạ như vậy? Cứ xem tiếp là biết thôi. Hai vị công tử, đây đều là những loại rượu quý, được cất giữ tại Thiên Hương Nguyền. Sau khi nếm thử, hãy nói ra tên rượu. Ai nói được nhiều và chính xác nhất chính là chuyên gia rượu. Cô nương Tần Tuyên sẽ đi theo người đó. Hai vị công tử, mời. Những loại rượu mà bản công tử đã uống, sợ rằng còn nhiều hơn số bữa cơm người đã ăn. Người ra trước đi. Đợi đã. Sao, không dám sao? Sợ à? Sợ thì cút ngay đi. Đừng làm lỡ việc tốt của ta và cô nương Tần Tuyên. Ta không sợ, mà là thấy cách so tài này quá đơn giản. Đơn giản? Vậy ngươi nói xem so tài thế nào? Hay là uống một ngụm rượu và nói ra nơi sản xuất của nó. Như vậy so tài mới có ý nghĩa. Được thôi, bạn thế tử so trước. Đây là Tây Phụng Tiều từ Trường Kinh. Quả nhiên có chút bản lĩnh. Thật lợi hại. Đang làm tiều của quận thành Quan Trung. Có chút bản lĩnh, thử tiếp đi. Thu Lộ Bạch của quận Sơn Đồng. Lại đúng rồi, đúng vậy, lại đúng rồi. Kim Bản Lộ của cổ thành Chu Sở. Vũ Hoa Tiểu do đảo Lâm Nam Mủ. Đáng khẩu túy của huyện Sở Vũ. Làm nữa đi, hoàn đã. Sao thế? Không dám à? Không phải là sợ đâu. Ta thấy là chúng ta cứ uống thế này, không phân thắng bại. Người thì nó trước, hay là tăng thêm độ khó. Một ván định thắng thua. Sao lại một ván định thắng thua? Người hương đoán rượu. Được thôi, chơi thì chơi, bản công tử sợ người chắc. Đưa rượu đây. Quý vị đang xem trên kênh Đại Khúc Tiểu. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Không tệ. Nhưng người vẫn chưa nói ra nơi sản xuất. Dương Hà Đại Khúc ở Giang Nam. Sai rồi, phải là Song Câu Đại Khúc. Nói bậy. Bản công tử nếm rượu vô số, sao có thể sai? Hai loại rượu này khi vào miệng đều có vị cay nhẹ, nhưng khi nếm kỹ, Song Câu Đại Khúc có hậu vị ngọt rượu. Nếu không tin, xin chủ quán xem thử. Thật đúng là thật lợi hại. Đúng là Song Câu Đại Khúc. Lý Tại Hoàn, xem ra giải nhất của Tần Tuyên cô nương hôm nay sẽ không đến lượt người đâu. Ngươi chỉ cần Lý Toại Hoàn trở mặt sẽ tự vạch mặt rồi thay mặt Tĩnh Bình dạy dỗ hắn một trận. Ta sống nhiều năm như vậy, đối phó với đám công tử ăn chơi này, ta quá hiểu rồi. Hoàn đã. Lý Toại Hoàn đã thua mà không chịu nhận. Chẳng lẽ ngươi muốn làm mất danh tiếng của Tĩnh Vương phủ sao? Tỷ không phải. Tỷ là con gái nuôi của phụ vương, còn ta là thế tử của Tĩnh Vương. Dựa vào đâu mà tỷ dám chỉ tay năm ngón với ta hả? Dựa vào việc nghĩa phụ biết người đã đến kinh thành và bảo ta đến bắt người, còn không mau cút về xin lỗi nghĩa phụ đi. Phụ vương biết ta đã đến rồi. Cút thì cút thôi. Công tử. Thế là xong rồi sao? Tuy thế tử tính tình không tốt, nhưng bản tính không xấu. Nếu sớm biết chỉ cần cô ra mặt là có thể giải quyết được vấn đề, phải đấu rượu với hắn. Được rồi, chuyện đã giải quyết xong, chúng ta về thôi. Công tử, xin dừng bước. Đấu rượu ngài đã thắng, khách quý của Tần Tuyên cô nương, lẽ ra phải là ngài chứ. Đấu rượu chẳng qua chỉ là sở thích thôi. Ta không hứng thú với Tần Tuyên cô nương này. Đi thôi. Xin dừng bước. Giống quá. Chẳng lẽ nàng là hoàng hậu? Cô chính là Tần Tuyên cô nương, chính là thiếp thân. Công tử vội vã rời đi như vậy, chẳng lẽ dung mạo tầm thường của thiếp không lọt vào mắt xanh của công tử sao? Xin cho phép thiếp được vén khăn che mặt để ta được chiêm ngưỡng dung nhan. Lý Vân Phong,
Điện hạ thích kiểu người này sao? Ta cũng được mà. Ta không phải thích nàng ta. Ta chỉ muốn chứng minh một chuyện. Nếu công tử muốn tiếp vén khăn che mặt cũng được thôi. Ta thấy trước đây công tử đấu rượu rất dễ dàng, chắc chắn là một người sành rượu. Thấy người giỏi thì sinh lòng hứng thú. Nếu công tử chịu đấu với ta một phen, nếu ta thua, ta sẽ vén khăn che mặt. Được thôi, rót rượu đi. Trước đây ta thấy công tử người Hương là biết tên rượu. Thật dễ dàng. Hay là ta tăng thêm chút độ khó nhé. Cô muốn thi đấu thế nào? Mời. Đơn giản. Rượu tiểu mễ, thu lộ mạch, còn có rượu dương cao. Quá lợi hại. Quả nhiên lợi hại. Vậy ta coi như thắng rồi. Ta còn một ly rượu, hỗn hợp 5 loại rượu. Không chỉ kiểm tra khả năng nếm rượu của công tử, mà còn kiểm tra tài văn chương của công tử. Nếu công tử có thể đoán ra thì coi như ta thua. Mời. Chỉ đơn giản vậy thôi sao? Đương nhiên không đơn giản như vậy. Tên của 5 loại rượu ghép lại chính là câu đối trên. Công tử vừa phải đoán ra tên của 5 loại rượu, lại phải đối được câu đối dưới. Rõ ràng là cố ý làm khó người khác. Điện hạ tài hoa xuất chúng, tin rằng không làm khó được ngài ấy. Nếu ta không đoán sai, câu đối dưới này cũng là tên rượu phải không? Đương nhiên. Nếu ta không ngửi nhầm, 5 loại rượu này lần lượt là Ngũ Hoa Tiểu, Nguyệt Hạ Túy, Hoàng Tiểu, Mai Tử Lộ, Thiên Tử Tiếu. Không sai một cái nào. Cái này thật quá lợi hại. Vậy công tử có đoán ra câu đối trên của ta không? Câu đối trên chính là Ngũ Nguyệt Hoàng Mai Thiên. Ngũ Nguyệt Hoàng Mai Thiên. Ngũ là con số, Nguyệt là chòm sao, Hoàng là màu sắc, Mai là thực vật, Thiên là cảnh vật. Lại phải dùng tên rượu để đối câu dưới. Dù sao thì ta cũng không nghĩ ra. Xin hỏi vị công tử có đối câu dưới không? Trong lòng ta đã có sẵn câu đối dưới rồi. Hơn nữa ta không cần 5 loại rượu, chỉ cần một loại là có thể đối được. Loại rượu? Công tử đang nói đùa sao? Hay là muốn bịa ra tên một loại rượu? Loại rượu này à, được cất giấu trong hầm rượu của Thiên Hương Nguyện, ở tầng cuối cùng, được cất riêng. Các cô nương không tin, có thể sai người mang tới. Mau đi lấy rượu. Tần cô nương yêu rượu, lẽ nào không biết loại rượu này? Dường như là rượu Tây, có hương nho nồng đậm. Xem ra Tần cô nương đối với rượu Tây dường như không hiểu rõ lắm. Loại rượu này là vật cống phẩm của Tây Dương, được làm từ nho thượng hạng, ủ trong thùng gỗ sồi, cất sâu dưới lòng đất hàng chục trượng. Trong hầm rượu, sau khi lên men, hương rượu nồng đậm, được gọi là Bạch Lan Địa. Bạch Lan Địa dường như không đối được với Ngũ Nguyệt Hoàng Mai Thiên tháng năm mưa ngầu. Cô nương đừng vội, hãy để ta nói hết. Loại rượu Tây này nó có phân cấp. Thường thì rượu càng ngon, càng có nhiều sao. Loại rượu này là rượu cống phẩm mà Thái Tổ để lại năm đó, tự nhiên cũng là cực phẩm, được gọi là Tam Tinh Bạch Lan Địa. Tam Tinh Bạch Lan Địa, 3 đối với 5, sao đối với trăng, trắng đối với vàng, đối với mai, địa đối với thiên. Vì có chút lách luật
nhưng đối nhau của thật rất chỉnh tề. Ngay cả ta cũng không biết trong hầm rượu lại có loại rượu này. Công tử làm sao mà biết được? Đúng vậy. Ngày xưa Thái Tổ từng tuần du Thiên Hương Uyển, để lại mè rượu quý tiến cống từ phương Tây này. Công tử đại tài, thiếp thân bội phục, xin cam lòng chịu thua. Vậy bây giờ Tần cô nương có thể vén màn được rồi chứ? Công tử xin mời đi lối khác, không có người khác ở đây. Ta sẽ tự mình vén màn. Được. Công tử xin mời. Các người ở đây đợi ta. Lý Vân Phong, chẳng phải chỉ là mặc ít hơn ta thôi sao mà ngây người ra thế? Tần Tuyên cô nương, ở đây được không? Công tử sốt ruột vậy sao? Vẫn chưa đến phòng của ta mà. Trong phòng quá chật, không tiện ra tay. Nơi này trống trải, rất thích hợp. Mau bảo người phía sau ngươi ra gặp mặt ta đi. Công tử đang nói gì vậy? Thiếp thần không hiểu. Không hiểu thì đừng nghe nữa. Còn không ra sao? Sao người phát hiện ra ta? Ta từng nghe danh hoa Khôi Tần Tuyên, đã xem qua chân dung của nàng. Người dẫn ta đến đây tìm một kẻ giả mạo, chỉ có giọng nói và vóc dáng giống hoàng hậu mà thôi. Ta tự nhiên nhận ra sơ hở. Ngươi tự tin quá rồi đấy. Rõ ràng biết là bẫy dập, còn dám một mình đến đây. Ngươi không sợ chết ở đây sao? Ngươi tốn bao công sức dẫn ta đến đây. Nếu ta không đến, chẳng phải ngươi sẽ rất thất vọng sao? Bây giờ ta muốn biết là hoàng hậu thật sự rốt cuộc đang ở đâu, và cả chuyện lúc phong thiền ở Thái Sơn, người hạ độc ta có liên quan đến ngươi không? Ngươi quả nhiên vẫn chưa khôi phục ký ức, hay nói cách khác, chỉ giữ lại một phần ký ức. Ký ức? Rốt cuộc ngươi đang nói gì vậy? Ta nói ngươi, Lý Vân Phong. Không đúng, phải là ngươi, Lý Càn Trạch, bị mất trí nhớ. Ngươi lại biết thân phận thật của ta. Rốt cuộc ngươi là ai? Một người sắp chết. Ta không cần phải nói nhiều với ngươi. Thật sao? Ai là người thắng cuộc sợ rằng vẫn chưa biết. Ta trúng độc từ khi nào? Rượu. Các người đã giở trò trong rượu. Lý Càn Trạch, ngươi thật là không biết ghi nhớ gì cả. 50 năm trước, một ly rượu độc suýt chút nữa đã lấy mạng ngươi. 50 năm sau, ngươi vẫn lại gục ngã vì rượu. 50 năm trước ngươi đã thoát một kiếp. 30 năm trước muốn giết ngươi, lại bị hoàng hậu của ngươi ngăn cản. Bây giờ còn ai có thể cứu ngươi? 30 năm trước, ngươi quả nhiên đã gặp hoàng hậu. Nàng rốt cuộc đang ở đâu? Yên tâm, rất nhanh, các ngươi sẽ được gặp nhau ở Âm Tào Địa Phủ rồi. Năm 50 năm trước, ngươi may mắn sống sót. Lần này, ta sẽ không cho ngươi bất kỳ cơ hội nào. Ta sẽ tự tay chém đầu ngươi. Chết đi. Muốn chạy, đừng đuổi theo. Cẩn thận là hơn. Điện hạ. Điện hạ, người không sao chứ? Thông báo cho Tĩnh Vương phong tỏa toàn thành. Bắt sống hắn. Lý Vân Phong, ngươi đi tìm Tĩnh Vương, ta lập tức đưa điện hạ đi tìm ngự y. Được. Lý Càn Trạch vẫn còn sống. Ta vốn định loại bỏ hắn, đáng tiếc lại thất bại rồi. Hắn ta không chết dễ dàng như vậy đâu. Ngươi vẫn quá nóng vội rồi. Ta nóng vội ư? 50 năm rồi. Nỗi thù diệt quốc Chu tộc đã ám ảnh chúng ta suốt 50 năm rồi. Chúng ta chẳng khác nào lũ chuột trong cống rãnh, còn hắn thì vẫn ung dung tự tại ngoài đời. Ta có lý do gì mà không nóng vội chứ? Bây giờ hắn đã mất trí nhớ, là cơ hội tốt nhất để chúng ta ra tay. Nhưng người đã đánh động rồi. Ông nội ngươi đã chờ cả nửa đời người mới có cơ hội hạ độc. Trong buổi lễ phong thiền trên núi Thái Sơn 50 năm trước, ta
Ngươi cứ nghỉ ngơi cho tốt đi, mọi chuyện cứ giao cho ta. Cha định làm gì? Bấy nhiêu năm ẩn mình chờ thời cũng không phải là uổng phí. Chúng ta đã âm thầm nắm giữ không ít thế lực. Ngoài Đại Càn, 6 nước phiên bang đều nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, đủ để nổi dậy lật đổ Đại Càn. Thái Tổ, cuối cùng ngài cũng tỉnh rồi. Ta đã hôn mê bao lâu rồi? Không nhiều không ít, vừa tròn 10 ngày. Thật sự lâu như vậy rồi sao? Mau đỡ ta dậy. Sát thủ, có bị bắt không? Không. Sát thủ ám sát bệ hạ rốt cuộc là ai vậy? Ta cũng không rõ lắm. Ta chỉ biết kẻ hạ độc ta 50 năm trước và kẻ sát hại hoàng hậu 30 năm trước đều là bọn chúng. Mẫu hậu cũng gặp phải chuyện độc thủ rồi sao? Có chuyện gì xảy ra sao? 8 ngày trước, chủ soái Bắc Man, Vũ Văn Đô trên đường về Bắc Man đã bị ám sát tử vong. Thái tử Bắc Man, Vũ Văn Vũ bây giờ cũng mất tung tích rồi. Tình hình Bắc Man bây giờ thế nào? Bây giờ rất hỗn loạn. Các bộ lạc lớn lần lượt tuyên bố tự lập. Bây giờ rối như tơ vò. Ninh Dụ và Vũ Văn Nhu thì sao? Dụ Nhi dẫn người đi điều tra thích khách. Vũ Văn Nhu đang cố gắng liên lạc với Bắc Man. Đây là gì? Đây là ngoài Đại Càn trừ Bắc Man, 6 nước phiên bang còn lại đều tuyên chiến với Đại Càn ta. Chuyện này xảy ra khi nào? 3 ngày trước. Ta sẽ đích thân dẫn binh chống lại sự tấn công của 6 nước. Chuyện này đừng nói cho Ninh Dụ và những người khác biết. Thân thể của người vừa mới hồi phục. Ngươi hãy dẫn những người còn lại di cư về phía Nam, để lại huyết mạch cho Đại Càn, để tính cho tương lai. Ta hiểu rồi. Ngươi lui xuống trước đi, ta cần nghỉ ngơi thật tốt. Vâng. Các người tính bình thật là lắm chuyện. Ông ấy đâu rồi? Nghĩa phụ đã sắp xếp di cư về phía Nam. Hoàng tộc đã rút về phía Nam. Thánh thượng thà chết chứ không chịu đi, tuyên bố muốn thiên tử thủ quốc môn, nữ giá thân trinh. Nghĩa phụ hiện đang ở bên cạnh thánh thượng, có khí phách, rất giống ta ngày xưa. Tại sao lại không từ mà biệt? Liên quân 6 nước thành thế lớn, ngay cả ta cũng không chắc đánh bại được họ để sống sót trở về. Nếu đã như vậy thì càng phải đưa ta đi cùng. Ta đã liên lạc được với đại ca. Huynh ấy hiện là chủ của Bắc Man, đang dẹp loạn nội chiến. Ta đã xin đại ca chi viện. Đại ca nói sẽ tiến về phía Nam, toàn lực tương trợ Đại Càn. Chúng ta nhất định sẽ thắng trận này và báo thù cho phụ hoàng. Ta nguyện cùng điện hạ đồng sinh cộng tử. Được. Ta cũng vậy. Được. Vậy chúng ta hãy đồng sinh cộng tử. Lên đường. Sử sách ghi lại, ngày hôm đó, liên quân 6 nước thế như trẻ tre, thẳng tiến vào kinh thành Đại Càn. Ngay lúc sắp thành tan người chết, cổng thành mở toang, chỉ thấy một mình tiên phong. Thái tổ Đại Càn Lý Vân Phong một mình xông lên trước, dẫn quân phá trận, chém chết 72 tướng của 6 nước, khiến liên quân 6 nước phải rút lui hơn 10 dặm. Tinh thần quân Đại Càn tăng vọt, quyết chiến suốt ngày đêm, đại phá 6 nước,